Chào mừng các bạn đến với Nhím Review. Chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. 3 năm trước, cô bị chính người đàn ông mình yêu nhất đẩy ra khỏi căn nhà mà cô từng gọi là tổ ấm. Không một lời giải thích, không một giọt nước mắt, chỉ có bản án lạnh lùng được ký tên bởi chính tay anh, đơn ly hôn, kèm theo ánh mắt khinh miệt, cô không xứng đáng sinh con cho nhà họ Phong. 3 năm sau, cô trở lại, dáng người mảnh mai nhưng bụng đã nhô cao, đứng giữa ngã tư Hà Thành rực sáng ánh đèn đêm, mưa chút như thác lũ, che mờ đôi mắt nhưng không che được tiếng sét đánh ngang trời khi hai ánh mắt chạm nhau, ánh mắt kinh ngạc đến thất thần của Phong Dịch Thần và ánh nhìn lạnh lùng không cảm xúc của Lê Tịnh Nghi. Cô không tránh anh, cũng không chạy trốn, mà chỉ yên lặng siết chặt bàn tay đặt lên bụng mình, như một phản xạ bản năng của một người mẹ sắp sinh con. Còn anh thì đứng chết lặng trước mặt cô, dường như thế giới đang sụp đổ trong khoảnh khắc đó. Lê Tịnh Nghi. Anh gần như thốt ra tên cô trong cơn hoảng loạn, bước chân lao tới như thể sợ, chỉ cần chậm một giây thôi, cô sẽ lại biến mất khỏi cuộc đời anh như 3 năm về trước. Nhưng cô chỉ nhìn anh như nhìn một người xa lạ, mi mắt không hề run rẩy, khóe môi cong lên một nụ cười nhạt, không chút cảm xúc. Phong tổng, ngài gọi tôi có việc gì sao? Một câu hỏi xa cách như nhát dao cứa vào trái tim anh. Nhưng đau hơn chính là dáng người nhỏ bé trước mắt đang cố che chắn cho sinh linh trong bụng mình. Từng động tác đều phản ánh rõ sự đề phòng và thù địch. Cái bụng đó là của ai? Anh siết chặt nắm tay, giọng nói khàn đặc, như thể không thể tin nổi vào mắt mình. Cô cười nhạt, nụ cười có pha lẫn chút cay nghiệt và tự giễu. Anh nghĩ tôi rời khỏi anh rồi sẽ giữ cái thai của anh mà sống chết bảo vệ sao? Anh đánh giá tôi cao quá rồi đấy. Dịch Thần nghẹn lời, ánh mắt đen sâu xoáy vào khuôn mặt đã gầy đi thấy rõ kia. Gương mặt mà anh từng yêu, từng ghét, từng oán hận, và bây giờ là từng chút một đau lòng. Anh nhớ rõ ngày cô rời đi, khuôn mặt cô đầy nước mắt, run rẩy van xin, em không làm chuyện đó, Dịch Thần, em thề với anh. Nhưng khi ấy anh lại lạnh lùng phán một câu, tôi tin vào bằng chứng, không tin vào nước mắt. 3 năm sau, cô đứng trước anh, không còn van xin, không còn nước mắt, chỉ còn lại một sự lãnh đạm đến tàn nhẫn. Anh bước tới một bước, cô lập tức lùi lại 2 bước. Đừng lại gần tôi, anh không có quyền. Anh sững người, nỗi đau từ trong lồng ngực dâng lên như lửa cháy, nhưng anh vẫn cố kiềm chế, hỏi tiếp, người đàn ông đó là ai? Hắn ta là cha đứa trẻ. Lê Tịnh Nghi bật cười, giọng cười sắc lạnh như băng, liên quan gì đến anh? Anh đã ký giấy ly hôn, đuổi tôi ra khỏi nhà, anh không còn quyền hỏi về bất kỳ điều gì trong cuộc đời tôi nữa. Mưa tạt vào mặt, ướt đẫm tóc tai và váy áo cô, nhưng ánh mắt cô vẫn sáng như sao trời, như ngọn lửa thù hận cháy âm ỉ suốt 3 năm nay, chưa một lần nguội lạnh. Phong Dịch Thần không thể tin được, người phụ nữ từng ngoan ngoãn đứng phía sau anh, từng mềm mỏng dịu dàng, từng vì anh mà chịu đủ tủi nhục, giờ đây lạnh lùng như một lưỡi dao sắc. Tôi sẽ cho người điều tra. Anh gằn từng chữ. Cô nhướng mày, ánh nhìn không hề sợ hãi, cứ thử đi. Nhưng tôi nói trước, kẻ nào dám động vào tôi hay con tôi sẽ khiến hắn ta phải quỳ xuống cầu xin tha thứ. Kể cả anh. Câu nói ấy không phải là đe dọa, mà là lời tuyên chiến. Rồi cô xoay người, bước đi giữa màn mưa như một nữ chiến binh, mỗi bước chân đều dứt khoát, kiên cường. Còn anh, tổng tài cao cao tại thượng, người từng không bao giờ biết đến 2 chữ hối hận, đứng chết lặng giữa phố xá ồn ào, lần đầu tiên trong đời cảm thấy bản thân hoàn toàn bất lực. Đêm đó, anh không thể ngủ. Trong đầu chỉ vang lên câu hỏi duy nhất, con của cô ấy, có phải là con của mình không? Nhưng sâu trong tim anh, có một linh cảm mãnh liệt mách bảo, đứa trẻ ấy chính là máu thịt của anh, là sinh linh từng bị anh chối bỏ, từng bị anh vô tình đánh mất. Sáng hôm sau, anh ra lệnh cho thư ký điều tra mọi thông tin về 3 năm qua của Lê Tịnh Nghi. Nhưng hồ sơ hoàn toàn trắng trơn, không tài khoản ngân hàng, không đăng ký khám chữa bệnh, không một dấu vết nào còn tồn tại. Cô ấy biến mất như chưa từng tồn tại. Thư ký nói, giọng không giấu nổi kinh ngạc. Dịch Thần siết chặt tay lái, mắt đỏ ngầu, cô ấy đã phải sống thế nào trong 3 năm đó? Ai đã giúp cô ấy? Và đứa bé, ai là cha nó?
Trong khi đó, tại một khu nhà trọ nhỏ vùng ngoại ô, Lê Tịnh Nghi đang ngồi bên cửa sổ, tay vuốt ve bụng mình, khẽ nói, con yêu, xin lỗi, mẹ đã từng yêu một người đến nỗi đánh mất cả bản thân. Nhưng giờ mẹ sẽ không để ai tổn thương con nữa. Đằng sau cô, một người đàn ông đeo kính bước vào, đặt cốc sữa nóng lên bàn. Tịnh Nghi, em lại mơ thấy ác mộng sao? Cô quay lại gật đầu, vâng, nhưng lần này không phải là ác mộng, mà là sự thật quay lại. Người đàn ông đó là Trần Gia Minh, bác sĩ, bạn thân thời đại học của cô, là người duy nhất không quay lưng với cô 3 năm trước, và là người cô đã từng muốn dựa vào, nhưng rồi cuối cùng, trái tim cô vẫn chẳng thể quên được Phong Dịch Thần. Anh ấy đã gặp em, cô nói, mắt nhìn vào khoảng không mưa răng mờ mịt, và anh ấy đã thấy cái bụng này. Gia Minh im lặng, chỉ nhẹ nhàng ngồi xuống bên cạnh, giọng trầm ấm, em muốn giấu đến khi sinh con, nhưng mọi chuyện không đi đúng kế hoạch. Cô lặng thinh, 3 năm trốn chạy, 3 năm mang thai, sinh sống khổ cực nơi đất khách quê người, cô chưa từng một lần oán trách số phận, nhưng khi nhìn thấy ánh mắt kinh hoàng của Dịch Thần tối qua, cô biết anh chưa từng tin cô, chưa từng. Và điều đó khiến trái tim cô lạnh giá hơn cả băng tuyết. Cùng lúc đó, tại nhà họ Phong, Lâm Tố Yên đập mạnh ly rượu xuống bàn khi nghe tin Dịch Thần cho người tìm Tịnh Nghi. Không thể để cô ta quay lại, không thể để anh ấy biết đứa bé đó là con mình. Cô ta nghiến răng, ánh mắt độc địa. Nếu cần, tôi sẽ khiến cô ta biến mất một lần nữa, mãi mãi. Cánh cửa bóng tối của quá khứ sắp bị lật mở, và một cuộc chiến giành lại công bằng, danh dự và tình yêu bắt đầu. Phong Dịch Thần cả đêm không chợp mắt, tâm trí cứ xoáy sâu vào ánh mắt lạnh băng và giọng nói sắc như dao của cô khi đứng dưới cơn mưa tối qua. Từng câu từng chữ như muốn xé toang lòng ngực anh ra để nhét vào đó sự ăn năn mà 3 năm trước anh không hề có. Từng khoảnh khắc bên nhau cứ lần lượt hiện về như thước phim tua ngược. Những lúc cô cười ngây ngô đưa cơm đến công ty, những buổi tối anh về muộn vẫn thấy đèn phòng cô sáng chờ. Rồi cả cái ngày định mệnh ấy, khi anh giơ bản báo cáo xét nghiệm giả lên trước mặt cô và phán một câu tàn nhẫn, cô phản bội tôi, đừng hòng bước chân vào nhà họ Phong thêm lần nào nữa. Anh đã ngu xuẩn đến mức ấy sao? Để rồi hôm nay, khi nhìn thấy cô với bụng bầu lớn, thứ đầu tiên anh cảm thấy không phải là ghen, mà là hối hận đến tận xương tủy. Nhưng hối hận thì được gì, cô đã không còn cần anh nữa, còn cười vào mặt anh khi anh hỏi về cha đứa bé. Nụ cười ấy, giờ đây còn đau hơn 100.000 cái tát. Sáng hôm sau, trong văn phòng cao nhất của tập đoàn Phong Thị, Dịch Thần đập mạnh tay xuống bàn, khiến cả đám thư ký giật bắn mình. Giọng anh như băng lạnh rơi vào não, tôi bảo tìm người, các người định báo cáo kiểu này đến bao giờ? Thư ký trưởng lau mồ hôi, lắp bắp, chúng tôi đã dò theo tín hiệu số căn cước và số điện thoại cũ của cô ấy, nhưng đều không tìm thấy. Tài khoản ngân hàng cũng không phát sinh giao dịch trong suốt 2 năm qua, giống như cô ấy đã xóa sạch tung tích vậy. Chuyện 3 năm trước, đưa hết cho tôi. Cả bản gốc báo cáo xét nghiệm DNA. Tôi muốn tận tay kiểm tra lại. Dịch Thần gằn từng chữ, ánh mắt hung hãn như dã thú bị chọc giận. Khi tập hồ sơ được mang đến, anh lật từng trang một, mắt dừng lại thật lâu ở dấu hiệu lạ, trong phần chữ ký xác nhận của trung tâm y tế, nét mực không đồng đều, giống như bị scan rồi in lại. Anh rút điện thoại, gọi trực tiếp đến giám đốc trung tâm đó, sau một hồi chất vấn, bên kia đầu dây chần chừ một hồi rồi thú nhận. Thật ra, bản báo cáo ấy là do một người phụ nữ tên Lâm Tố Yên yêu cầu thực hiện lại theo mẫu xét nghiệm sai lệch. Tôi biết sai, nhưng khi ấy Phong Tổng gọi xác nhận bằng điện thoại, tôi không dám trái ý. Cả người Dịch Thần như bị sét đánh, bàn tay siết chặt đến mức máu gần như không lưu thông, trái tim như bị ai đó bóp nghẹt, từng tế bào đau đớn gào thét, Tố Yên, là em sao? Anh đập tay xuống bàn, cả tầng làm việc run lên. Cùng lúc đó, tại phòng khám nhỏ vùng ngoại ô, Tịnh Nghi đang ngồi trên bàn siêu âm, bác sĩ mỉm cười hiền từ, thai phát triển tốt, nhưng cần tránh xúc động mạnh. Nhớ ăn uống đủ chất, ngủ đủ giấc, và đừng để bản thân bị stress. Chỉ còn khoảng 6 tuần nữa là sinh. Tịnh Nghi gật đầu, nhẹ nhàng vuốt bụng,
ánh mắt dịu dàng nhưng ẩn chứa nỗi lo lắng sâu xa. Gia Minh ngồi chờ bên ngoài, vừa thấy cô bước ra đã lập tức đứng dậy, anh đưa em về nhé. Cô gật đầu, không từ chối. Nhưng khi xe vừa đến đầu hẻm, thì một chiếc xe Maybach màu đen bóng loáng đã đỗ chắn ngang đường, cửa mở ra. Phong Dịch Thần bước xuống với dáng vẻ bá đạo và gương mặt không che giấu nổi sự giận dữ lẫn tổn thương. Ánh mắt anh quét qua Gia Minh như muốn xé toạc gã bác sĩ kia ra từng mảnh. Cô đi khám thai mà cũng cần người đàn ông đi cùng sao? Anh hỏi, giọng như có gai. Gia Minh che chắn trước mặt Tịnh Nghi theo phản xạ, nói tỉnh bơ, tôi là bạn cô ấy, là bác sĩ, là người có mặt bên cạnh cô ấy khi anh ném cô ấy ra đường như kẻ vô dụng. Anh im đi, Dịch Thần gầm lên, mắt đỏ ngầu. Tịnh Nghi, em đi với anh. Chúng ta cần nói chuyện rõ ràng. Cô bước ra sau lưng Gia Minh, ánh mắt như có lửa, rõ ràng cái gì? 3 năm trước, anh đã nói quá rõ ràng rồi còn gì? Tôi phản bội, tôi không xứng, tôi không có tư cách mang con của nhà họ Phong, và tôi cũng không có quyền tồn tại trong cuộc đời anh nữa. Giờ anh muốn rõ cái gì? Tôi đã sai. Giọng anh nghẹn lại. Tôi bị người khác lừa. Thì sao? Cô cười khẽ, nhưng ánh mắt chẳng buồn cong lên. Anh bị người khác lừa, tôi thì bị anh hủy hoại. Một mạng đổi một mạng, anh tính sao? Vậy đứa bé, anh ngập ngừng, như níu lấy tia hy vọng cuối cùng, nó có phải là con tôi không? Không khí lặng đi trong vài giây. Tịnh Nghi bước lên một bước, gương mặt gần sát anh, hơi thở cô phả vào môi anh, nhưng lại chẳng mang theo chút hơi ấm nào. Anh là gì mà hỏi về đứa bé? Một câu hỏi, nhẹ như gió thoảng, nhưng khiến anh như bị dìm xuống nước, không thở nổi. Tôi là cha nó, anh gầm lên. Không, cô quát. Anh là người đàn ông từng phán tôi là loại đàn bà dơ bẩn, phản bội, là kẻ đã nhẫn tâm đẩy tôi xuống bậc thang khi tôi mới có thai, là người từng nhìn tôi quỳ gối xin một lần giải thích, nhưng quay lưng bỏ đi như tôi là rác rưởi. Anh không xứng đáng làm cha của bất kỳ đứa trẻ nào, nhất là con của tôi. Dịch Thần lùi lại một bước, mặt trắng bệch, hơi thở gấp gáp như người sắp rơi xuống vực. Tôi sẽ làm lại. Tôi thề, anh rít qua kẽ răng. Tôi sẽ bảo vệ em, bảo vệ con chúng ta, tôi sẽ đừng thề. Cô cắt lời, mắt lạnh như tuyết. Tôi từng nghe một lần rồi. Kết quả là tôi mất tất cả. Rồi cô quay sang Gia Minh, đi thôi. Gia Minh gật đầu, đưa cô rời đi, còn lại Dịch Thần đứng chết lặng giữa con đường chật hẹp. Chiếc áo sơ mi trắng đã ướt mồ hôi, nhưng trái tim anh còn lạnh hơn thế gấp trăm lần. Đêm hôm đó, Lâm Tối Yên nhận được một cú tát trời giáng khi vừa bước vào biệt thự nhà họ Phong. Anh điên rồi sao? Cô ta gào lên. Cô biết tôi ghét nhất là bị phản bội, mà cô dám dựng cả một bản báo cáo giả chỉ để vu oan cho người phụ nữ tôi yêu. Dịch Thần gầm lên, ánh mắt đỏ ngầu như dã thú. Tôi yêu anh. Tôi làm tất cả vì anh. Tố Yên hét. Vì tôi. Anh bật cười, giọng như tiếng ma quỷ. Vì tôi mà cô đẩy người phụ nữ đang mang thai ra khỏi nhà giữa đêm mưa gió. Cô không đáng sống. Anh sẽ hối hận, cô ta rú lên. Nhưng anh đã ra lệnh, từ hôm nay, tôi cắt hết mọi quan hệ với cô. Rời khỏi nhà họ Phong. Vĩnh viễn. Cô ta đổ sụp xuống nền nhà, còn anh thì quay đi, từng bước chân nặng trĩu, tim như rướm máu, bởi phía trước, con đường để chuộc lại sai lầm, không chỉ là một lời xin lỗi, mà là cả một đời tìm lại niềm tin đã đánh mất. Buổi sáng hôm đó, nắng len qua tán lá rọi xuống sân bệnh viện, rọi lên gương mặt xanh xao của Lê Tịnh Nghi, khi cô ngồi trên chiếc ghế dài, ngoài hành lang phòng sản, tay khẽ vuốt bụng, mắt dán vào khoảng trời trước mặt, nhưng tâm trí lại ngập tràn quá khứ. 3 năm trước, cũng là trong bệnh viện này, cô từng một mình cầm kết quả siêu âm trên tay, vừa khóc vừa cười như kẻ điên. Khi ấy cô mới biết mình mang thai được 6 tuần. Là lần đầu tiên trong đời cô biết thế nào là cảm giác có một sinh linh bé nhỏ đang lớn lên trong mình. Là lần đầu tiên cô khao khát được ôm chặt ai đó mà thầm thì rằng, anh ơi, chúng ta có con rồi. Nhưng tất cả đã bị vùi dập trong chính ngày hôm đó. Ngày cô trở về nhà và thấy tờ giấy xét nghiệm trên bàn. Ngày mà ánh mắt Phong Dịch Thần nhìn cô không còn là ánh mắt của một người chồng, mà là của một vị thẩm phán kết tội, lạnh lùng,
cay nghiệt và tuyệt tình, cô ngủ với ai để có cái thai này? Câu nói ấy cô nhớ đến tận xương tủy, nhớ đến mức mỗi đêm nằm mơ đều mơ thấy giọng anh vang lên như tiếng súng kết liễu linh hồn cô. Nếu không phải vì đứa trẻ trong bụng, có lẽ cô đã chọn cách kết thúc cuộc sống vào cái đêm mưa gió mà anh đẩy cô ra khỏi nhà. Nhưng không, cô không chết, bởi cô không thể để con mình chết theo. Cô phải sống, sống để chứng minh rằng anh đã sai, sống để đứa trẻ ấy được chào đời trong danh dự, dù không có cha, dù không có một gia đình hoàn chỉnh. Tịnh Nghi, em ổn chứ? Giọng Gia Minh vang lên kéo cô về thực tại. Anh bước tới đưa cho cô ly nước ấm, ánh mắt đầy lo lắng. Không sao, chỉ là em hơi mệt. Cô khẽ lắc đầu, tay vẫn đặt trên bụng như để giữ lấy chút bình yên mong manh. Anh đưa em về nhé. Gia Minh đề nghị, nhưng chưa kịp bước đi, một giọng nói trầm khàn mang theo lửa giận vang lên từ cuối hành lang. Không cần, tôi sẽ đưa cô ấy về. Cả cô và Gia Minh đều giật mình quay lại, chỉ thấy Phong Dịch Thần đứng đó, bộ vest màu xám cho khiến dáng người anh càng thêm cứng rắn, khí thế bức người, nhưng ánh mắt lại không che giấu được vẻ phẫn nộ. Tôi không cần anh quan tâm. Tịnh Nghi lập tức lạnh lùng nói, giọng không mang chút do dự. Cô nghĩ tôi có thể yên tâm để cô đi với người đàn ông khác khi đang mang thai đứa con của tôi sao? Anh siết chặt tay, gân xanh nổi rõ bên thái dương. Gia Minh đứng chắn trước mặt cô, giọng điềm đạm nhưng đầy áp lực. Cô ấy không cần sự bảo vệ của một người từng ruồng bỏ cô ấy. Anh nên biết điều và tránh xa. Dịch Thần lập tức bước tới, ánh mắt như muốn đâm thủng Gia Minh. Tôi đã nói rõ, đứa bé là con tôi. Anh dựa vào tư cách gì để xen vào? Còn anh thì có tư cách gì để quan tâm? Lần này Tịnh Nghi lên tiếng, giọng cô sắc bén đến mức khiến tim anh nhói lên. Anh là người đã ký đơn ly hôn, là người đã tin vào một bản xét nghiệm giả mạo mà không cho tôi một cơ hội giải thích, là người đã quay lưng khi tôi quỳ gối cầu xin anh tin vào trái tim tôi. Anh bảo đứa bé là con anh. Anh nghĩ chỉ cần nói một câu như thế là đủ để xóa hết tất cả tổn thương sao? Tôi sai rồi, anh rít qua kẽ răng, tôi đã bị lừa, tôi đã không kiểm tra kỹ mọi chuyện, anh sai. Anh biết mình sai rồi thì sao? Tôi đã mất 3 năm sống như kẻ trốn chạy, 3 năm không dám ra đường giữa ban ngày, 3 năm tự mình đi khám thai, tự mình chịu đau đớn, tự mình đối diện với mọi định kiến. Còn anh sống trong biệt thự, đi xe sang, ôm đàn bà khác vào lòng. Giờ anh quay lại và muốn tôi tha thứ sao? Từng lời cô nói như nhát dao đâm sâu vào lòng anh. Dịch Thần đứng đó, đôi mắt đen trũng sâu, cổ họng nghẹn lại, nhưng vẫn gắng nói, cho tôi một cơ hội. Không có cơ hội nào hết. Cô quay đi, cánh tay nắm lấy tay Gia Minh như muốn tìm điểm tựa. Từ giờ trở đi, giữa chúng ta chỉ là người dưng. Tôi không cho phép, anh gầm lên. Cô có thể ghét tôi, có thể rời khỏi tôi, nhưng không thể mang con tôi đi. Vậy là anh chỉ quan tâm đến đứa bé. Còn tôi là gì trong mắt anh? Cô quay lại, lần đầu tiên trong nhiều năm, nước mắt cô rơi xuống, nhưng là nước mắt phẫn uất, đau đớn và tủi nhục. Anh đã từng vứt bỏ tôi như một món đồ không cần thiết, giờ lại muốn kéo tôi về chỉ vì đứa bé. Vậy tôi hỏi anh, nếu đứa bé không phải con anh, liệu anh có xuất hiện ở đây hôm nay không? Anh chết lặng, không trả lời được, bởi anh biết câu trả lời. Lúc cô nói mình mang thai, điều đầu tiên anh nghĩ đến không phải là lo lắng cho cô, mà là ai là cha đứa bé, là ghen tuông, là tổn thương bản thân. Anh đã không nghĩ đến cô, không một giây nào. Tôi bị anh vứt bỏ, giờ lại muốn quan tâm. Cô cười khẽ, rồi quay đi. Muộn rồi, Phong Dịch Thần. Mọi thứ đã quá muộn. Gia Minh dìu cô đi, từng bước chậm rãi nhưng chắc chắn, còn lại Dịch Thần đứng chết chân. Gió từ hành lang lùa qua, khiến chiếc áo sơ mi anh bay phần phật, lạnh lẽo như trái tim anh lúc này, nơi từng cho rằng mình đúng, giờ chỉ còn lại trống rỗng và tiếc nuối. Đêm hôm đó, anh ngồi một mình trong thư phòng, nhìn chằm chằm vào bức ảnh cũ trong máy tính, ảnh cưới của anh và Tịnh Nghi. Cô cười rạng rỡ, đôi mắt như biết nói, ánh nhìn khi ấy dành trọn cho anh, không chút do dự. Em từng tin anh như thế, anh thì thầm, nước mắt chảy ra lúc nào không hay, vậy mà anh lại khiến em tuyệt vọng đến mức không muốn quay đầu.
Trong một căn phòng khác, Tịnh Nghi ngồi trên giường, tay ôm lấy gối. Gia Minh đặt tách trà ấm trước mặt cô, rồi ngồi xuống bên cạnh. Em không cần phải mạnh mẽ trước mặt anh. Nếu mệt, em cứ khóc. Cô lắc đầu, khẽ nói, khóc không thay đổi được gì cả. Anh sẽ không hỏi em muốn chọn ai, bởi anh biết em chưa từng ngừng yêu anh ta. Cô sững người nhìn anh, giọng lạc đi em đã cố quên. Nhưng mỗi lần em nhắm mắt, em lại thấy gương mặt anh ấy, và cả câu nói đó. Người phụ nữ từng bị tổn thương sâu nhất lại thường là người khó tha thứ nhất. Gia Minh cười buồn, nhưng nếu có ngày em thấy mệt vì phải gồng lên quá nhiều, hãy nhớ, anh vẫn ở đây. Ngoài trời mưa rơi nhẹ, lách tách nơi ô cửa sổ cũ, còn trong lòng mỗi người là một cơn bão chưa từng lặng. Trong căn biệt thự tối đen, ánh đèn duy nhất phát ra từ màn hình lớn treo giữa thư phòng, nơi Phong Dịch Thần đang ngồi bất động trước hàng loạt đoạn video được phát lại từ hệ thống lưu trữ cũ của tập đoàn. Từng khung hình lướt qua như lưỡi dao rạch vào da thịt, là hình ảnh Lê Tịnh Nghi rụt rè bước vào phòng làm việc của anh với tách trà nóng, là khoảnh khắc cô len lén lau bàn làm việc khi anh ngủ gục trên ghế sofa, là ánh mắt cô nhìn anh mỗi khi cánh cửa phòng họp mở ra, đợi anh xong việc chỉ để đưa cho anh viên thuốc đau dạ dày. Tất cả đều là những điều nhỏ bé mà trước đây anh không hề để tâm, thậm chí từng cho rằng phiền phức. Nhưng giờ đây, khi chỉ còn một mình nhìn lại, anh mới thấy mỗi điều nhỏ ấy là một phần tình yêu chân thành mà cô từng dâng hiến cả trái tim. Bàn tay anh run rẩy, ly rượu trong tay tràn ra mà anh không hề hay biết, bởi ánh mắt anh đã dừng lại ở một đoạn video ngày hôm đó, ngày mà cô bước ra khỏi nhà họ Phong lần cuối cùng. Trong video, cô đứng trước cổng lớn, bụng vẫn còn phẳng, nước mắt lưng tròng, tay ôm chiếc vali rách, bên cạnh là cơn mưa rơi tầm tã. Ánh mắt cô nhìn vào ống kính camera, như thể đang nhìn vào linh hồn của chính anh. Ánh nhìn ấy, uất nghẹn đến nghẹt thở. Em không phản bội anh, là thật đấy. Giọng cô run rẩy, tay ôm chặt chiếc phong bì chứa kết quả siêu âm. Anh nhớ rõ lúc đó, anh không nghe một lời nào, chỉ cười lạnh và phán, cút. Một từ duy nhất, như nhát chém gọn vào mạch máu của cô, cũng là vết dao đầu tiên mà anh cắm sâu vào trái tim mình. Mình đã làm gì thế này? Dịch Thần thì thầm, cả thân thể tựa vào ghế, đau đớn đến mức không thể ngồi thẳng, nước mắt lăn dài. Thứ nước mắt mà 3 năm trước anh chưa từng rơi, dù mẹ qua đời, thứ nước mắt chỉ dành cho người đàn bà mà anh ngỡ là vô dụng, nhưng lại mạnh mẽ hơn bất kỳ ai. Trong một ngôi nhà thuê nhỏ vùng ngoại ô, Tịnh Nghi đang dọn lại phòng cho chuẩn bị sinh con. Từng bộ quần áo trẻ sơ sinh được xếp gọn vào ngăn kéo, từng chiếc tất nhỏ xíu được vuốt phẳng bằng tay run run. Gương mặt cô bình tĩnh, nhưng đôi mắt lại hoe đỏ, bởi mỗi món đồ ấy đều do cô dành dụm mua từ những tháng làm việc ở phòng khám nhỏ. Không ai giúp, không ai sẻ chia, không ai hỏi han, tất cả chỉ là chính cô, một người mẹ đơn độc, một người đàn bà từng bị hất ra khỏi cuộc đời của người mình yêu nhất. Em đang trốn tránh đấy à? Gia Minh hỏi khi bước vào, thấy cô ngồi bất động bên giường, tay vẫn còn giữ chiếc áo len bé xíu. Cô không trả lời, chỉ lắc đầu. Không phải trốn, mà là không muốn nhớ, nhưng ký ức sẽ không tha cho em. Tịnh Nghi à? Em càng lờ đi, nó càng bám lấy em như bóng ma. Có những ký ức, giống như vết dao ấy, càng cố quên càng đau. Nhắm mắt lại, em vẫn thấy ánh mắt anh ấy hôm ký đơn ly hôn. Anh biết không, lúc đó em vẫn còn tin rằng, chỉ cần em chịu đựng thêm một chút, anh ấy sẽ quay lại tìm em. Và rồi, anh ấy không đến. Cô khẽ cười, nhưng nụ cười ấy khiến Gia Minh thấy tim mình như rách ra từng mảnh. 3 năm trôi qua, em học cách sống như thể anh ấy chưa từng tồn tại. Em học cách tự mình đỡ đẻ cho những thai phụ trong phòng khám, học cách tự gọi xe cấp cứu khi bị đau bụng lúc tháng thứ 8, học cả cách đứng giữa trời mưa và hét lên tôi ổn, để du lòng mình tin rằng mình không còn cần anh ấy nữa. Gia Minh bước tới, nắm lấy tay cô, nếu mệt, hãy dựa vào anh. Anh tốt với em, nhưng trái tim em không còn lành lặn để chứa thêm ai. Cô nhìn anh, ánh mắt chân thành nhưng tuyệt vọng. Gia Minh mím môi, rồi gật đầu, anh hiểu. Anh không đòi hỏi gì cả, chỉ cần em bình an. Trong lúc ấy, tại tập đoàn Phong Thị, cuộc họp khẩn đang diễn ra.
Mọi ánh mắt dồn vào Dịch Thần khi anh đặt mạnh tệp tài liệu điều tra nội bộ lên bàn. Trong suốt 3 năm qua, một bản báo cáo y tế giả đã khiến tôi ký đơn ly hôn, đuổi vợ tôi ra khỏi nhà. Người chịu trách nhiệm chính là Lâm Tố Yên. Cô ta đã hối lộ phòng xét nghiệm, thay đổi mẫu xét nghiệm ADN và bịa đặt ra toàn bộ câu chuyện phản bội. Cả phòng họp sững sờ, Lâm Tố Yên thì mặt trắng bệch, miệng lắp bắp, em làm vậy chỉ vì yêu anh, em sợ mất anh, em nghĩ anh sẽ hạnh phúc hơn nếu không có cô ta, hạnh phúc. Dịch Thần bật cười, nụ cười u ám như bóng tối, tôi đã hủy hoại người phụ nữ yêu, tôi bằng cả trái tim chỉ vì cô bịa ra một câu chuyện giả. Tôi không cần loại tình yêu độc ác như vậy, em yêu anh thật lòng mà. Cô ta khóc gào, anh không thể bỏ mặc em thế này được. Tôi đã để cô làm loạn đủ rồi. Từ hôm nay, cô không còn tư cách bước vào Phong thị nửa bước. Anh đứng dậy, ánh mắt như dao sắc lạnh. Nhưng khi rời khỏi cuộc họp, anh không về nhà mà lên xe, lái thẳng đến địa chỉ nơi Gia Minh từng làm việc. Bằng tất cả mối quan hệ và quyền lực, anh buộc người bảo vệ đưa ra bản lưu trữ hồ sơ bệnh án 3 năm trước. Ở trang thứ 4, anh tìm thấy bản ghi chú tay, dòng chữ nguệch ngoạc, bệnh nhân Lê Tịnh Nghi, thai 6 tuần, nhịp tim thai ổn định, chỉ định theo dõi đặc biệt do tâm lý bất ổn. Bên dưới là chữ ký của Trần Gia Minh. Hóa ra em đã định giữ con lại ngay từ đầu. Anh thì thầm, lòng đau như cắt, trong khi anh vội vã gọi tài xế, chuẩn bị xe. Tìm cho tôi địa chỉ nơi cô ấy đang ở. Tôi muốn gặp cô ấy ngay tối nay. Nhưng khi đến nơi, trước căn nhà cũ kỹ, anh chỉ thấy cửa sổ đóng chặt, đèn đã tắt, chỉ còn mảnh giấy dán ngoài cửa với nét chữ mềm mại, nhưng cương quyết, tôi không muốn gặp lại anh. Anh đứng đó rất lâu, tay nắm mảnh giấy ấy đến nhàu nát, mưa bắt đầu rơi như đêm 3 năm trước, và lần này, anh không còn là người ra lệnh nữa, mà là kẻ bị ruồng bỏ, bị cô đóng cửa trái tim, không một lời chừa lại. Những ký ức anh từng cho là quá khứ, giờ đây trỗi dậy mạnh mẽ, như từng vết dao cắm sâu vào lồng ngực, nhức nhối, đớn đau, nhưng lại không ai có thể rút ra được ngoài chính người phụ nữ đã từng yêu anh hơn cả bản thân mình. Trong bóng tối của căn penthouse sang trọng, tiếng gào thét vang vọng như ma quỷ kêu khóc, ly rượu đỏ bị ném vỡ tan, chất lỏng đỏ thẫm bắn tung tóe khắp sàn như máu, còn Lâm Tố Yên thì ngồi bệt dưới nền, mái tóc rối bời, gương mặt méo mó vì giận dữ, nỗi oán hận dâng tràn trong đáy mắt khi cô nhìn vào màn hình điện thoại, hình ảnh Phong Dịch Thần đứng dưới mưa trước căn nhà nhỏ, tồi tàn nơi Tịnh Nghi đang ở. Ánh mắt anh nhìn cánh cửa đóng chặt, đó không phải là ánh nhìn của một người đàn ông bị từ chối, mà là ánh nhìn của một kẻ đang trả giá. Anh ta chưa từng nhìn mình bằng ánh mắt đó, Tố Yên rít lên, cào mạnh vào cổ tay như muốn xé rách chính mình. 3 năm. Cô đã dùng đúng 3 năm để xóa sạch mọi dấu vết của Lê Tịnh Nghi khỏi cuộc sống Dịch Thần. Từ bản xét nghiệm ADN đến việc tung ảnh giả, cô tạo ra cả một kịch bản hoàn hảo về sự phản bội, về đứa con không rõ cha là ai. Cô còn sắp xếp paparazzi chụp được ảnh Tịnh Nghi lén lút gặp gỡ đàn ông lạ tại quán cà phê, sau đó dùng truyền thông ngầm để đẩy scandal ấy đến tai Dịch Thần. Và anh đã tin. Anh không cần một giây xác minh. Anh chỉ cần một cái cớ để đẩy người phụ nữ ấy ra khỏi tim, bởi trong lòng anh chưa bao giờ thật sự tin cô là người phụ nữ xứng đáng với cái danh vợ tổng tài. Nhưng Tố Yên không ngờ, sau tất cả, sau khi cô đã xóa sạch mọi thứ, người đàn bà ấy vẫn quay lại, hơn thế nữa, lại mang theo một đứa bé, thứ duy nhất có thể trói buộc trái tim Dịch Thần. Mày nghĩ chỉ cần mang thai là giành lại được anh ấy sao? Cô gào lên với tấm ảnh in chân dung Tịnh Nghi treo trong phòng. Mày đi rồi, tao đã sống như nữ chủ nhân, được anh ấy đưa đi tiệc, đi họp, ăn tối, ngủ cùng giường. Nhưng tại sao khi mày quay lại, mọi thứ đều sụp đổ? Bàn tay Tố Yên run rẩy lấy điện thoại, gọi cho một dãy số quen thuộc. Bên kia vang lên giọng trầm đục, cô cần gì? Xử lý con đàn bà đó cho tôi. Triệt để. Giá gấp đôi. Tôi trả gấp 3. Nhưng phải nhanh. Trước khi nó sinh. Không thành vấn đề. Tắt máy, Tố Yên ngả người ra sau, nhắm mắt. Trái tim cô không còn đập vì yêu, mà là vì thù hận.
Trong khi đó, tại bệnh viện lớn trung tâm thành phố, Dịch Thần bước vào văn phòng giám đốc y tế, ném lên bàn bản xét nghiệm mới do anh tự đi lấy mẫu từ quần áo cũ của Tịnh Nghi. Hãy đối chiếu DNA của tôi với thai nhi trong bụng cô ấy. Tôi muốn kết quả trong hôm nay. Giám đốc kinh ngạc nhưng không dám cãi, chỉ gật đầu. Vài giờ sau, trong văn phòng im lặng đến nghẹt thở, kết quả được đưa tới, dấu mộc đỏ loè loẹt, hàng chữ nổi bật, quan hệ huyết thống, xác định. Thai nhi là con ruột của ông Phong Dịch Thần. Anh nhìn chằm chằm vào kết luận ấy như người mất hồn, rồi đột nhiên đập mạnh tay xuống bàn, mắt đỏ ngầu như dã thú bị dồn vào đường cùng. Con tôi đã bị chính tôi phủ nhận, bị tôi bỏ rơi từ khi còn là một bào thai. Anh thở dốc, tâm can như bị cắt vụn thành trăm mảnh. Cùng lúc đó, tại phòng khám của Gia Minh, Tịnh Nghi đang nằm nghỉ, thì một cô y tá hốt hoảng chạy vào. Chị Tịnh Nghi, có người tìm chị ngoài cổng, bảo là người nhà. Cô cau mày, người nhà nào? Anh ta không nói tên, chỉ bảo chị ra thì sẽ biết. Tịnh Nghi hơi do dự, rồi đứng dậy. Nhưng khi vừa ra khỏi cổng chưa đến 2 bước, thì một chiếc xe lao vút tới, 2 kẻ lạ mặt bước xuống, một tên cầm thuốc mê, tên còn lại siết chặt vai cô. Cô hét lên chưa kịp phản ứng, thì một bóng đen từ phía sau xông tới như tia sét, đấm thẳng vào mặt kẻ cầm thuốc mê khiến hắn ngã ngửa. Dịch Thần. Cô bàng hoàng, còn anh thì như mãnh thú phát điên, đá văng tên còn lại, sau đó ôm chặt lấy cô vào lòng, hơi thở dồn dập. Tôi đến muộn 1 phút thôi là mất cô thêm lần nữa rồi. Tại sao anh biết tôi ở đây? Cô gắt. Tôi sẽ không để ai hại cô thêm lần nào nữa. Anh không trả lời, chỉ lặp lại như một lời thề. Lúc đó, Gia Minh chạy tới, vừa thấy cảnh tượng trước mắt đã tức giận. Anh đang làm gì vậy? Cô ấy không cần anh cứu. Chúng tôi lo được cho cô ấy. Nhưng con tôi cần tôi. Dịch Thần gầm lên, anh muốn gì cũng được, nhưng đừng giành lấy quyền làm cha của tôi. Lúc cô ấy cần, anh ở đâu? Gia Minh tiến lên, nhìn thẳng vào mắt anh. Lúc cô ấy ra máu vì té ngã, lúc cô ấy đi bộ 8 cây số để đến trạm y tế trong mưa, lúc cô ấy khóc đến mất tiếng chỉ vì đứa bé đạp mạnh trong bụng mà không biết làm gì, lúc đó, anh ở đâu? Câu hỏi ấy khiến tim Dịch Thần quặn thắt, anh quay sang Tịnh Nghi, giọng run run, em đã vất vả như vậy sao? Còn hơn cả chữ vất vả, cô đáp, không chút mềm lòng, tôi không cần anh thương hại. Tôi cần sự bình yên cho con tôi. Không, em cần sự công bằng. Dịch Thần lấy trong túi ra tờ xét nghiệm mới, anh có bằng chứng. Đứa bé là con anh, và anh sẽ kiện bất kỳ ai dám động đến hai mẹ con em. Kể cả là Lâm Tố Yên. Cô giật mình, anh biết rồi. Anh biết tất cả, và anh sẽ không tha. Tối hôm đó, một đội luật sư của Phong Thị chính thức nộp đơn kiện Lâm Tố Yên vì hành vi làm giả tài liệu, vu khống và hãm hại người khác. Tin tức lập tức rò rỉ ra giới truyền thông. Những hình ảnh Tố Yên từng dàn dựng bị đào lại, những đoạn ghi âm gọi điện cho phòng xét nghiệm bị tung ra, dư luận rúng động. Thiên kim giả tạo, ác độc giành vị trí vợ tổng tài bằng thủ đoạn. Hàng loạt tiêu đề tràn ngập mạng xã hội. Đứng trước nguy cơ tù tội và mất hết danh tiếng, Tố Yên gào lên trong căn phòng bệnh viện tâm thần mà cô bị cưỡng chế vào do có dấu hiệu mất kiểm soát. Tôi mới là người yêu anh ấy. Tôi mới là người xứng đáng ở bên cạnh anh ấy. Còn bên ngoài, Dịch Thần đứng nhìn qua ô kính một chiều, ánh mắt không còn hận thù, chỉ còn lạnh nhạt. Người phụ nữ anh yêu, anh đã từng tự tay đẩy cô ấy vào địa ngục. Nhưng giờ, ai từng làm điều đó với cô, anh sẽ trả lại gấp đôi. Cánh cửa số phận đã xoay chiều, nhưng vết sẹo trong tim người phụ nữ kia, liệu có lành lại? Đêm buông xuống thành phố như một tấm rèm nhung dày, đen đặc, ngột ngạt, ánh đèn đường lập lòe chiếu xuống mái hiên phòng khám, khiến bóng hai người in hằn lên nền đất lạnh, một bóng cao lớn, một bóng yếu mềm, nhưng khoảng cách giữa họ như bị chia cắt bởi một vực sâu không đáy. Lê Tịnh Nghi đứng đối diện Phong Dịch Thần, đôi mắt cô không còn ánh nhìn oán trách gay gắt như những ngày trước đó, mà thay vào đó là sự hoang mang đến nghẹt thở, bởi những gì anh nói lúc chiều, rằng đứa bé trong bụng cô là con ruột của anh, rằng anh đã có bằng chứng,
rằng anh sẽ kiện tất cả những kẻ từng làm tổn thương cô, rằng anh không cần lời xin lỗi, anh chỉ cần cơ hội được làm lại. Tất cả những điều đó khiến trái tim cô vốn đã gượng gạo khép kín trong vỏ bọc lạnh lùng suốt 3 năm qua bắt đầu rung lên một cách hỗn loạn. Nhưng chính lúc rung động đó, nỗi sợ lại trỗi dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Cô sợ một lần nữa tin, rồi một lần nữa vỡ nát. Em không tin tôi sao? Dịch Thần hỏi, giọng anh khàn đặc, từng từ bật ra như đang tự trách mình. Không. Cô lắc đầu, mắt nhìn xuống đất, tay siết chặt vạt áo như để giữ chặt trái tim đang muốn run rẩy. Tôi không tin anh. Tôi cũng không tin bất kỳ ai, kể cả bản thân mình. Vậy em tin ai? Tin vết thương em mang, tin những giấc mơ bị ám ảnh bởi quá khứ. Em thử hỏi con em đi, xem nó muốn có cha hay muốn lớn lên cùng một người mẹ luôn sợ hãi đàn ông. Anh bước lên một bước, giọng gay gắt nhưng mắt lại ươn ướt. Tôi không nói em phải tha thứ. Tôi chỉ xin em một cơ hội để yêu lại em, lần này bằng cả trái tim, không còn nghi ngờ, không còn tổn thương. Anh nói như thể tình yêu là một món đồ chơi có thể đập vỡ rồi ghép lại, nhưng tôi thì không. Tôi đã chết một lần trong tay anh rồi, Dịch Thần. Và tôi không chắc mình còn đủ can đảm để sống lại. Cô ngẩng đầu lên, mắt rực lửa. Anh bảo tôi đừng tin vào nỗi đau. Vậy lúc tôi khóc đến co giật trong căn nhà trọ rách nát, lúc tôi tự mình lau máu chảy ở chân vì bị trượt ngã, lúc tôi bế cái bụng 6 tháng đi làm thêm để có tiền đóng viện phí, anh ở đâu? Anh có nghe thấy tôi gào khóc trong đầu không? Anh nghẹn lời, bởi mọi lời biện hộ giờ đều vô nghĩa trước nỗi đau mà cô đã chịu đựng một mình. Bất chợt, bụng cô co thắt, sắc mặt biến đổi, cô khựng lại rồi ôm bụng hét lên, đau, đau quá. Dịch Thần lao tới đỡ lấy cô khi cô khuỵu xuống, giọng anh hoảng loạn, em sao vậy? Làm ơn nói với tôi em không sao. Cô run rẩy, mặt tái nhợt, môi cắn chặt đến bật máu, tôi không biết, hình như đứa bé, không được, tôi đưa em vào viện ngay. Anh bế cô lên, lao ra xe như người mất trí. Lần đầu tiên trong đời anh cảm nhận được nỗi sợ sâu sắc đến tê liệt, sợ mất người phụ nữ này, và sợ mất luôn đứa con chưa chào đời. Xe phóng như tên bắn trên đường cao tốc, từng giây trôi qua như đếm ngược sự sống. Cô nằm trên ghế sau, bàn tay lạnh ngắt bám chặt tay anh. Cô mờ dần đi nhưng vẫn cố nói, nếu lần này tôi không qua khỏi, anh phải hứa, đừng giành con với Gia Minh, không? Em sẽ không sao. Em là mẹ nó, em phải nhìn thấy con lớn lên. Dịch Thần gầm lên, nước mắt trào ra, em không được bỏ tôi. Khi tới bệnh viện, anh lao vào như gió, hét toáng lên gọi bác sĩ cấp cứu. Các y tá chạy ra đẩy cáng. Anh nắm tay cô đến tận cửa phòng phẫu thuật. Tịnh Nghi, hãy giữ lấy con, giữ lấy chính em. Tôi chờ em. Cửa đóng lại. Căn phòng ngoài hành lang dài như vô tận. Dịch Thần ngồi gục đầu bên ngoài, tay siết chặt tờ giấy siêu âm lần trước như người chết đuối níu vào rơm rạ. 1 giờ trôi qua, 2 giờ, 3 giờ. Mỗi phút đồng hồ tích tắc qua như từng nhát dao cứa vào tim. Cuối cùng, bác sĩ bước ra, khẩu trang kéo xuống, giọng mệt mỏi nhưng nhẹ nhõm, ca phẫu thuật thành công. Nhưng cô ấy mất máu quá nhiều, cần theo dõi sát. May mắn là đứa trẻ vẫn giữ được nhịp tim ổn định. Dịch Thần gần như khuỵu xuống, nước mắt anh không còn là của sự hối hận nữa, mà là của một người cha vừa thoát khỏi ranh giới sinh tử, cùng đứa con mình từng chối bỏ. Anh bước vào phòng hồi sức, nhìn người phụ nữ đang nằm đó, gương mặt trắng bệch, môi nhợt nhạt, ống truyền cắm khắp cánh tay, trái tim anh như vỡ nát. Anh xin lỗi, anh nắm lấy tay cô, giọng lạc đi, anh sai rồi, em có thể hận, có thể không tha thứ, nhưng làm ơn, đừng rời đi như thế. Cô không trả lời, chỉ nhắm mắt ngủ mê man, nhưng khóe mắt cô lại rỉ ra một giọt nước, không rõ là nước mắt hay phản ứng sinh lý. Chỉ biết lúc đó, Dịch Thần đã đặt lên tay cô một nụ hôn thật sâu, thật run rẩy và thật tuyệt vọng. Ngoài hành lang, Gia Minh đứng im, nhìn xuyên qua tấm kính, thấy tất cả, thấy Dịch Thần nắm tay cô, thấy ánh mắt anh không còn ngạo mạn, không còn lạnh lùng, mà là ánh mắt của một người đàn ông biết mình đã mất và đang cầu xin cơ hội. Gia Minh xoay người, lặng lẽ rời đi. Anh đã thua, nhưng là thua trước tình cảm
mà chính anh không thể chạm đến. Trong căn phòng lặng như tờ, chỉ còn tiếng máy theo dõi tim đập từng nhịp đều đều. Dịch Thần ghé sát tai cô thì thầm, em không tin tôi, cũng được. Nhưng xin em, đừng tin nỗi đau, vì nó sẽ giết chết cả tình yêu còn sót lại trong em. Và lúc ấy, ngón tay cô khẽ cử động, nhẹ thôi. Nhưng là lần đầu tiên sau cuộc phẫu thuật sinh tử. Là dấu hiệu đầu tiên cho thấy cô chưa rời bỏ anh. Và có thể, đâu đó trong trái tim khép kín của cô, vẫn còn một kẽ hở, dành cho anh bước vào lần nữa. Ánh sáng mờ mờ từ khe cửa sổ lặng lẽ len vào căn phòng bệnh, chiếu lên gương mặt trắng bệch của Lê Tịnh Nghi đang nằm yên trên giường, đôi môi khô nứt, cánh tay băng trắng treo lơ lửng. Từng nhịp máy theo dõi tim vang lên đều đặn như những tiếng gõ nhẹ vào lòng người bên cạnh, còn Phong Dịch Thần thì ngồi đó, bất động như một pho tượng suốt 2 ngày liền. Anh chưa từng rời khỏi phòng nửa bước, chưa từng nhắm mắt nghỉ một giây, bởi anh sợ rằng nếu mình ngủ, nếu chỉ lơ đãng một khoảnh khắc, cô sẽ biến mất như 3 năm trước. Và lần này, anh không còn cơ hội để tìm lại. Bàn tay anh khẽ siết lấy bàn tay nhỏ bé, lạnh ngắt của cô, thì thầm như một kẻ sám hối. Tịnh Nghi, em nghe được không? Là tôi đây, là người đã từng khiến em đau nhất, người đã từng vô tâm rời đi khi em cần nhất. Nhưng giờ đây tôi xin em, đừng rời xa tôi nữa. Tiếng anh run run, khô khốc, còn ánh mắt thì đỏ hoe, không còn dấu vết nào của một tổng tài cao ngạo từng đứng trên đỉnh cao quyền lực, mà chỉ còn lại dáng hình của một người đàn ông đang gục ngã vì chính sai lầm của mình. Bỗng trong khoảnh khắc đó, ngón tay cô khẽ động, rất nhẹ, nhưng anh cảm nhận được, như một mạch sống thổi vào trái tim đã đóng băng quá lâu. Anh giật mình ngẩng lên, thì bắt gặp đôi mắt cô đang từ từ mở ra, chậm rãi, yếu ớt, nhưng đầy nỗ lực. Tịnh Nghi. Anh vội đứng dậy, ghé sát mặt cô, là tôi đây, em đừng sợ, em an toàn rồi. Cô chớp mắt vài lần, rồi rên khẽ, con tôi ổn rồi, con chúng ta vẫn ổn. Bác sĩ nói tim thai không bị ảnh hưởng, chỉ cần em nghỉ ngơi. Anh vội trấn an, nắm chặt tay cô, như thể chỉ cần buông ra là cô lại tan biến trong màn sương ký ức. Cô im lặng nhìn anh vài giây, rồi quay mặt đi, giọng yếu đến mức như tiếng thở. Tôi đã nghĩ mình không qua nổi, tôi sợ, không kịp ôm con một lần. Em đừng nói vậy. Anh vội vuốt tóc cô, nhưng tay run rẩy không ngừng. Anh ở đây rồi, sẽ không có chuyện gì nữa đâu. Tại sao lại là anh? Cô khẽ hỏi, giọng vẫn nhòe vì thuốc mê. Tôi tưởng, người đưa tôi đến viện là Gia Minh, là anh. Dịch Thần đáp ngay, anh đã tìm thấy em đúng lúc, nếu muộn một chút nữa. Anh ngừng lại, không nói tiếp, bởi ngay cả ý nghĩ đó cũng khiến tim anh thắt lại như bị bóp nghẹt. Cô vẫn không nhìn anh, nhưng lần đầu tiên sau 3 năm, ánh mắt cô không còn căm hận, chỉ còn lại một nỗi mệt mỏi u buồn đến thấu tim gan. Anh không nên xuất hiện lúc này, tôi không còn đủ sức ghét anh nữa. Câu nói ấy khiến Dịch Thần chết lặng, bởi trong đó không có sự tha thứ, nhưng cũng không còn là cự tuyệt. Đó là cảm giác của một người đã quá mỏi mệt với tổn thương, nên chẳng còn sức mà đẩy anh ra nữa. Và đó cũng chính là lúc trái tim cô không còn kháng cự. Anh không mong em tha thứ, không mong em yêu lại, anh chỉ mong em sống yên ổn, sống hạnh phúc. Nếu có thể, thì hãy cho anh đứng bên cạnh, dù chỉ với tư cách là cha của đứa bé. Giọng anh khàn đặc, như thể từng chữ đều được vắt từ máu và nước mắt. Cô khép mắt lại, không trả lời, nhưng không gạt tay anh ra nữa. Bàn tay cô buông thõng vẫn nằm trong tay anh, nhỏ bé, yếu đuối nhưng cũng rất thật. Dịch Thần mỉm cười, một nụ cười chua chát nhưng nhẹ nhõm, bởi đó là lần đầu tiên cô không tránh né anh. Những ngày sau đó, anh ở bên cô suốt, chăm sóc từng miếng cháo, đút từng thìa nước, canh chừng nhiệt độ điều hòa, chờ bác sĩ mỗi ngày để nghe tình hình hồi phục. Ngay cả y tá cũng không làm được việc gì vì anh đều tranh hết. Người đàn ông từng quen với việc chỉ ra lệnh, giờ đây lại học cách dịu dàng từng chút một, kiên nhẫn từng động tác. Mỗi sáng lau mặt cho cô bằng khăn ấm, mỗi tối chờ cô ngủ mới rón rén kéo ghế ra góc phòng ngồi canh. Anh không nói nhiều, chỉ làm, và chính điều đó khiến lòng cô dần mềm ra từng chút một mà không kịp nhận ra. Một buổi chiều, khi ánh nắng vàng nhạt tràn vào phòng, cô khẽ nói, tại sao anh lại thay đổi như vậy?
Anh đang gọt táo, tay khựng lại, rồi ngẩng lên nhìn cô, vì anh suýt mất em. Anh đâu biết em còn sống mà tiếc, cô nhếch môi. Không. Anh lắc đầu, giọng dứt khoát, anh luôn biết em còn sống. Anh không đủ dũng khí đi tìm, vì sợ phải đối diện với sự thật, rằng em hận anh đến tận xương tủy. Vậy còn giờ thì, anh sẵn sàng để bị em ghét cả đời, miễn là em còn sống. Cô nhìn anh rất lâu, ánh mắt dao động rõ rệt, rồi khẽ nói, con sắp chào đời rồi, tôi không muốn nó lớn lên trong hận thù. Vậy hãy để anh chăm sóc hai mẹ con. Với tư cách gì? Cô hỏi, thẳng đến tận cùng. Anh ngừng lại, rồi rút trong túi ra một chiếc hộp nhung đỏ, mở ra là chiếc nhẫn cưới cũ đã được đánh bóng. Ánh sáng lấp lánh chiếu lên cả gương mặt cô, với tư cách là người chồng năm xưa của em, và là người đàn ông hôm nay muốn làm lại tất cả, từ đầu. Cô không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào chiếc nhẫn, hồi lâu mới khẽ hỏi, anh có chắc lần này sẽ không buông tay? Nếu anh buông, em có thể dùng chính chiếc nhẫn này để đâm vào tim anh. Câu trả lời khiến cô bật cười, không phải cười vui mà là cười vì trái tim vừa rạn nứt thêm một đường mới, không phải vì đau, mà vì bắt đầu tan chảy. Hôm ấy, cô không từ chối chiếc nhẫn, cũng không nhận. Nhưng cô đã mỉm cười, lần đầu tiên sau 3 năm, và cũng là dấu hiệu cho thấy lớp băng trong lòng cô đã bắt đầu rạn ra. Khi trái tim không còn kháng cự, chính là lúc tình yêu bắt đầu tìm đường quay trở lại. Trời đổ mưa, từ lúc chiều muộn, cơn mưa dai dẳng như thể muốn cuốn trôi đi cái nóng ngột ngạt của những ngày cuối tháng 6, nhưng trong phòng bệnh vẫn yên ắng đến kỳ lạ. Ánh đèn vàng nhạt hắt lên bức tường sơn trắng lạnh lẽo, tạo ra cái bóng nhỏ nhắn của người phụ nữ đang ngồi cạnh cửa sổ. Lê Tịnh Nghi khoác áo mỏng, bụng bầu nhô cao, tay cầm cốc sữa ấm, ánh mắt cô dõi ra bên ngoài khung cửa kính phủ đầy những giọt nước đang lăn dài. Lòng cô nhẹ đi rất nhiều kể từ sau cơn nguy kịch, từ khi Dịch Thần xuất hiện và ở bên không rời nửa bước. Anh không van xin sự tha thứ, cũng không áp đặt điều gì, chỉ lặng lẽ chăm sóc, âm thầm hiện diện như thể nếu rời khỏi cô một giây, anh sẽ vĩnh viễn mất đi tất cả. Và chính sự kiên nhẫn đó lại khiến trái tim cô, vốn đã lạnh lẽo và đóng băng suốt 3 năm qua, bắt đầu tan chảy, từng chút một, âm thầm và chậm rãi, không ồn ào, nhưng sâu sắc, như giọt mưa ngoài kia thấm vào lòng đất. Cánh cửa khẽ mở ra, Dịch Thần bước vào, tay cầm một hộp cháo nóng, áo anh ướt nhẹ vì mưa, tóc rối, nhưng ánh mắt vẫn sáng dịu dàng. Anh xin lỗi, để em đợi lâu. Anh thấy quán cháo em thích ăn cách đây 6 cây số, nên tự đi mua về cho chắc. Anh nhớ tôi thích ăn cháo đó. Cô ngạc nhiên. Không, anh không nhớ. Nhưng anh đi hỏi từ mẹ em, đến cô giúp việc cũ, đến cả bác bảo vệ khu nhà cũ của em. Hỏi đến khi tìm được, anh cười, đặt hộp cháo xuống, lấy khăn lau tóc, lau vai, rồi ngồi xuống bên cạnh cô. Em ăn đi, còn nóng. Tôi chưa đói, cô nhìn ra ngoài cửa sổ. Vậy anh ngồi đây, khi nào em muốn ăn, nói. Anh đáp, bình thản như thói quen, và cô cũng không từ chối nữa, chỉ lặng lẽ gật đầu. Phút im lặng ấy kéo dài đủ để khiến lòng người trở nên mềm yếu, rồi cô khẽ nói, như thể tâm sự với chính mình, 3 năm qua, tôi sống trong ám ảnh. Đêm nào cũng giật mình giữa chừng, tưởng như mình vẫn còn nằm trong căn biệt thự đó, bị đuổi đi, bị cười nhạo, bị gọi là đồ phản bội, có lúc tôi ghét chính bản thân mình. Tại sao mình lại cố gắng giữ đứa bé? Tại sao lại không hận anh đến cùng? Nhưng rồi tôi không làm được, vì con, và vì vẫn còn thương. Dịch Thần ngẩn người, ánh mắt chấn động nhìn cô, nhưng không chen vào, để cô nói hết. Tôi tưởng mình sẽ không bao giờ còn đủ cảm xúc để tin bất kỳ ai, nhưng khi anh ôm tôi dưới cơn mưa đó, tôi lại thấy tim mình nhói lên. Tôi sợ cảm xúc ấy, sợ nếu tin thêm một lần nữa, sẽ lại bị đạp vào vực. Tịnh Nghi, anh không dám xin em tha thứ, nhưng xin em, hãy sống thật với cảm xúc của mình. Dù là yêu hay ghét, chỉ cần là thật lòng, anh đều chấp nhận. Anh nắm lấy tay cô, nhưng xin em đừng tự nhốt mình trong quá khứ nữa. Em có thể đổ lỗi cho anh cả đời, nhưng đừng dằn vặt chính mình thêm một ngày nào nữa. Cô quay đầu lại, nhìn anh rất lâu, rồi nhẹ giọng hỏi,
Nếu có một ngày quá khứ quay về, anh có còn đủ vững vàng để không lung lay. Chỉ cần em bên cạnh, không quá khứ nào có thể khiến anh quay lưng nữa. Anh nói chắc nịch, ánh mắt chân thành đến mức khiến cô bối rối. Nhưng chính lúc ấy, điện thoại cô rung lên. Một dãy số lạ. Cô do dự vài giây rồi nhấn nghe. Tịnh Nghi. Một giọng đàn ông quen thuộc vang lên bên kia đầu dây, khiến cô như chết lặng, bàn tay run lên, ánh mắt đờ đẫn. Là anh. Cô nghẹn ngào. Dịch Thần cau mày nhìn cô, nhưng không hỏi, chỉ lặng lẽ quan sát. Bên kia, người đàn ông nói nhanh, anh không còn nhiều thời gian. Anh biết em đang sống bình yên, nhưng em phải rời khỏi nơi đó ngay lập tức. Tố Yên, không điên như mọi người tưởng. Cô ta đã trốn khỏi trung tâm điều trị, và cô ta đang tìm em. Cô ngã người ra sau, tim như ngừng đập. Cô ta biết tôi ở đâu. Cô ta có người trong bệnh viện. Có thể là y tá, có thể là người vệ sinh. Anh đã cố cắt đuôi, nhưng cô ta điên rồi, Tịnh Nghi. Cô ta mang theo dao. Và lần này, mục tiêu của cô ta không chỉ là em, mà là đứa bé trong bụng em. Không, cô lắp bắp, môi tái mét, tôi không thể chạy nữa. Dịch Thần ngay lập tức giật lấy điện thoại. Anh là ai? Anh đang ở đâu? Nhưng đầu dây bên kia đã tắt. Tịnh Nghi, người đó là ai? Dịch Thần nghiêm giọng, siết lấy vai cô. Cô nhìn anh, ánh mắt hỗn loạn, rồi thốt lên, là người đã giúp tôi 3 năm qua. Là một bác sĩ, là người từng cứu tôi khi suýt sinh non ở tháng thứ 6. Là một người anh trai tôi tin tưởng. Tên gì? Anh ấy tên là Khánh Minh. Dịch Thần siết chặt tay, quay đầu ra ngoài hành lang, lập tức tăng cường an ninh. Không ai được vào phòng bệnh này ngoài tôi và bác sĩ điều trị chính. Anh nhìn cô, ánh mắt tối sầm, tôi sẽ không để bất cứ kẻ nào làm hại em thêm một lần nữa. Kể cả là người em tin tưởng nhất. Anh nghĩ Khánh Minh sẽ phản bội tôi, cô giật mình. Không, nhưng nếu anh ta không đủ mạnh để ngăn Tố Yên, thì em không được đặt cược cả mạng sống của con, chúng ta vào lòng tốt của bất kỳ ai. Anh siết tay cô, anh từng mất em vì tin sai người. Lần này, em phải tin anh. Ngoài kia, mưa vẫn rơi như chưa từng có dấu hiệu dừng lại. Và trong cái đêm không lời ấy, quá khứ đã gõ cửa một lần nữa. Nhưng lần này, liệu trái tim vừa mới mềm lại của cô sẽ chọn trốn chạy hay ở lại chiến đấu? Căn phòng bệnh ngập trong ánh sáng mờ của đèn ngủ đầu giường, kim đồng hồ nhích qua con số 2 giờ sáng, nhưng mọi giác quan của Phong Dịch Thần vẫn hoàn toàn tỉnh táo. Anh không chợp mắt từ khi nhận được cuộc gọi kỳ lạ từ người đàn ông tên Khánh Minh, cái tên lạ lẫm với anh, nhưng lại khiến Tịnh Nghi run rẩy đến tận cùng. Không phải vì sợ, mà là vì một điều gì đó sâu hơn, một điều mà Dịch Thần biết cô chưa sẵn sàng nói ra, nhưng anh không có thời gian để đợi thêm, bởi sát khí đang đến gần từng giây, và lần này anh không thể để bất cứ điều gì xảy ra với cô, nhất là khi ánh mắt cô nhìn anh ngày càng dịu lại, cái cách cô để yên cho anh chạm vào tay, đắp chăn cho cô, gọt trái cây dù không ăn, nhưng vẫn không từ chối, tất cả như từng mảnh ghép cho thấy trái tim cô đang dần buông lỏng phòng bị, đang dần quay về phía anh, và chỉ cần thêm một bước nữa thôi, anh có thể níu lấy cơ hội chuộc lại tất cả. Bỗng tiếng động nhẹ vang lên từ hành lang, khiến anh bật dậy ngay lập tức, bước chân ai đó rất khẽ, gần như đang rón rén, nhưng lại vô tình dẫm phải vết nước từ bình truyền dịch đổ vương ra sàn. Một tiếng trượt nhẹ vang lên, đủ khiến Dịch Thần lật đật, rút con dao nhỏ phòng thân trong túi áo khoác, bước đến sau cánh cửa. Ai? Anh quát. Không tiếng trả lời, chỉ là sự im lặng đáng sợ. Dịch Thần mở phắt cửa, ánh sáng đèn hành lang hắt ra làm rõ một bóng người mặc áo blue trắng đang đứng nép vào góc tường. Dừng lại, anh lao tới, đè người kia xuống, tay kẹp lấy cánh tay đang giấu sau lưng. Một tiếng cười bật ra, ngắt quãng, the thé như kim loại cào lên thủy tinh. Phong tổng vẫn sắc bén như xưa. Lâm Tố Yên. Anh nghiến răng, ánh mắt anh tối lại khi nhận ra người phụ nữ tóc rối bù, gương mặt méo mó, son môi nhòe nhoẹt như máu, đang nằm dưới chân mình, chính là kẻ đã từng hại chết gần như tất cả những gì anh có. Tránh ra, tôi muốn gặp cô ta. Tôi chỉ muốn hỏi cô ta, đứa bé đó có phải là con của Dịch Thần không? Cô ta cười điên dại,
giãy giụa. Câm miệng, anh ấn mạnh tay, gọi bảo vệ. Tố Yên thét lên, anh tưởng anh có thể giam tôi mãi sao? Tôi biết hết, cô ta không phải là thánh nữ. Cô ta đã giấu anh một chuyện mà nếu anh biết, anh sẽ giết chết cô ta, chứ không cần tôi động tay. Câm miệng, anh gầm lên, nhưng ánh mắt thoáng dao động. Cô ta nhếch môi, lưỡi liếm mép như rắn. Anh có bao giờ hỏi cô ta rằng, tại sao khi rời đi không đòi lại danh phận, không kiện anh, không hề níu kéo gì? Vì cô ta biết, đứa bé đó, có thể không phải của anh. Một nhát dao như cắm thẳng vào ngực Dịch Thần, dù anh vẫn siết mạnh cổ tay Tố Yên, nhưng ánh mắt đã lạnh đi, mồ hôi trên trán anh dịn ra từng giọt. Cô đang nói cái gì? Tôi có bằng chứng, giấy khám thai đầu tiên, đơn xin xét nghiệm ADN ở phòng khám tư, và cái tên trong hồ sơ, Khánh Minh, không phải anh. Lúc ấy, bảo vệ lao đến, khống chế Tố Yên, áp giải cô đi, nhưng ánh mắt cô vẫn rực lửa, anh yêu cô ta đến mức mù quáng. Nhưng anh có dám hỏi cô ta một lần cho ra sự thật, hay anh sợ câu trả lời sẽ giết chết tình yêu trong anh? Cô ta bị kéo đi, tiếng cười man dại vẫn vang vọng trong hành lang, còn Dịch Thần đứng bất động giữa sàn nhà trắng lạnh, tay anh run, tim đập hỗn loạn, và lần đầu tiên sau những ngày cố gắng, anh thấy chính mình cũng đang sợ sự thật. Anh quay về phòng, thấy Tịnh Nghi đã tỉnh, gương mặt tái nhợt sau cánh chăn mỏng, mắt cô nhìn anh như thể đã nghe thấy hết. Anh không cần hỏi, cô nói khẽ, như thừa nhận. Anh đứng chết lặng, rồi gằn từng chữ, nói đi. Có phải đứa bé không phải con anh? Cô không đáp, chỉ nhìn anh. Ánh mắt ấy khiến mọi cơn giận, mọi nghi ngờ trong anh đều vỡ vụn thành sợ hãi. Tịnh Nghi làm ơn, anh thì thầm, như van nài. Cô khép mắt, giọng nhỏ như gió, khi anh đuổi tôi đi, tôi mang thai được chưa đến 2 tháng. Lúc đó, tôi như mất phương hướng, không nhà, không người thân, không bạn bè. Tôi chỉ biết chạy. Đến một nơi xa, tôi ngất giữa đường vì kiệt sức. Một người đàn ông đi ngang qua, cứu tôi. Đó là Khánh Minh. Anh ấy là bác sĩ sản khoa, anh ấy chăm sóc tôi, ở bên tôi, đưa tôi đi khám, cho tôi chỗ ở. Trong những ngày yếu đuối nhất, tôi đã từng nghĩ, nếu như đứa bé này không có cha, thì Khánh Minh sẽ là người đó. Em đã ngủ với anh ta? Dịch Thần hỏi, giọng nghẹn nghẹn. Không, cô lắc đầu, tôi chưa bao giờ phản bội anh. Chưa bao giờ. Nhưng, tôi cũng chưa bao giờ chắc chắn. Tôi chưa từng dám xét nghiệm, vì tôi sợ, nếu đúng là con anh, tôi sẽ không bao giờ thoát được khỏi anh. Nhưng nếu không phải, tôi không biết liệu mình còn có đủ can đảm sống tiếp hay không. Dịch Thần bước lùi một bước, mắt anh đỏ quạch. Em nghi ngờ con mình, suốt 3 năm. Tôi không nghi ngờ đứa bé. Tôi nghi ngờ tình yêu của chúng ta. Vì nếu anh thật sự yêu tôi, anh đã không để tôi ra đi trong nhục nhã. Cô thốt lên, nước mắt trào ra. Tôi giấu anh chuyện đó vì tôi sợ, nếu anh biết, anh sẽ không còn yêu tôi nữa, mà chỉ là vì trách nhiệm với đứa bé. Anh không nói gì, chỉ ngồi sụp xuống mép giường, ôm đầu. Vậy, lần xét nghiệm ADN đó là sao? Anh hỏi sau một lúc im lặng. Là mẫu lấy từ quần áo cũ của anh, còn lại trong đống đồ cũ tôi vẫn giữ. Tôi đã đưa Gia Minh đi làm xét nghiệm, và kết quả là đúng. Anh khẽ nói, cô gật đầu là con anh. Tôi chắc chắn, nhưng tôi chưa từng đủ tin tưởng bản thân để nói ra sự thật. Cho đến hôm nay, anh quay sang nắm tay cô, ánh mắt rớm lệ, anh xin lỗi. Vì đã nghi ngờ, vì đã không cho em đủ lý do để tin anh. Cô nghẹn lời, chỉ biết đưa tay chạm lên gương mặt anh, em cũng xin lỗi. Vì đã để quá khứ kéo dài đến tận hôm nay. Và lúc đó, cơn đau bụng dữ dội lại kéo đến. Bụng cô co thắt, mặt tái nhợt, nước mắt ứa ra vì đau. Dịch Thần hoảng hốt gọi bác sĩ, cánh cửa phòng lại một lần nữa, mở toang trong hỗn loạn. Nhưng lần này, anh không chỉ là một người chồng hối lỗi, mà là một người cha, đã biết rõ ràng đứa bé kia là máu thịt của mình. Và vì thế, anh sẽ bảo vệ họ đến cùng. Tiếng còi xe cấp cứu vang lên xé tan màn đêm tĩnh lặng của bệnh viện trung tâm, đèn nhấp nháy đỏ rực phản chiếu lên tấm kính phòng, hồi sức, khiến mọi thứ như hóa thành màu máu.
Trong phòng cấp cứu số 3, Lê Tịnh Nghi nằm trên băng ca, mặt trắng bệch, môi tím tái, tay run rẩy siết lấy tấm chăn, mồ hôi đầm đìa thấm ướt cả tóc và gối, bụng cô quặn thắt, từng cơn như ai đó đang dùng dao rạch vào da thịt, và giữa cơn đau dữ dội ấy, cô vẫn giữ được chút tỉnh táo cuối cùng để bật gọi cái tên duy nhất, khiến cô bám trụ lại với hiện thực. Dịch Thần, đừng để con em chết. Cánh cửa phòng cấp cứu vừa khép lại, Phong Dịch Thần bị chặn lại bên ngoài, gương mặt anh trắng bệch, cổ tay còn vương máu vì bị Tịnh Nghi cào rách khi cô lên cơn đau quá mức. Bác sĩ trực ca lao ra cùng trưởng khoa sản, giọng gấp gáp, tình hình nguy cấp. Bệnh nhân chuyển dạ sớm hơn dự kiến, cổ tử cung co giật bất thường do stress, nhịp tim thai có dấu hiệu bất ổn. Các người làm gì cũng được, miễn là cứu được cả hai mẹ con cô ấy. Dịch Thần nói dứt khoát, nhưng bác sĩ lắc đầu, gương mặt trầm trọng, chúng tôi phải nói thật. Nếu tiến hành mổ lúc này, nguy cơ mất máu cực lớn, thể trạng cô ấy không cho phép truyền thêm lượng lớn huyết tương. Chúng tôi cần anh ký giấy chọn ưu tiên, cứu mẹ hoặc cứu con. Câu nói đó như tiếng sét đánh ngang tai, Phong Dịch Thần chao đảo, lùi một bước, tim như ngừng đập, cổ họng nghẹn lại, không thể, tại sao lại phải chọn? Anh là người giám hộ hợp pháp duy nhất hiện tại. Chúng tôi cần chỉ thị ngay lập tức, vì thời gian không còn nhiều. Bác sĩ nhìn anh nghiêm trọng. Mọi thứ trước mắt anh như quay cuồng, trong đầu chỉ còn hình ảnh cô, người con gái anh từng đẩy ra khỏi nhà trong một buổi chiều tang thương, người mà anh đã tìm lại bằng tất cả những nhọc nhằn và day dứt, và bây giờ, chỉ mới kịp yêu lại chưa được bao lâu, lại buộc phải đứng giữa ngã ba sinh tử. Anh siết chặt tờ giấy, tay run bần bật, tiếng bút run rẩy vang lên rõ mồn một giữa hành lang lạnh toát, rồi đột nhiên, cánh cửa bật mở, một bóng người lao tới, giật lấy tờ giấy khỏi tay anh. Tôi sẽ ký thay anh, là Khánh Minh, giọng anh ta trầm, nhưng rõ ràng, tôi là người theo dõi sức khỏe Tịnh Nghi suốt 3 năm qua. Tôi hiểu tình trạng của cô ấy hơn bất kỳ ai. Anh không có quyền gì ở đây. Dịch Thần gầm lên. Nhưng tôi có quyền giữ lại tính mạng người phụ nữ mà anh từng vứt bỏ. Khánh Minh gằn giọng, tôi đã hứa với cô ấy, nếu một ngày xảy ra chuyện, tôi sẽ chọn giữ lại cô ấy. Vì cô ấy xứng đáng sống. Dịch Thần siết nắm đấm, gằn từng từ, anh có thể giỏi y học, nhưng anh không hiểu trái tim cô ấy. Cô ấy sẽ không bao giờ sống nổi nếu thức dậy mà không thấy con mình. Khánh Minh sững lại, ánh mắt dao động. Còn Dịch Thần thì không do dự nữa, anh giật lại giấy cam kết, ký nhanh vào phần cuối cùng, tôi chấp nhận mọi rủi ro. Tôi yêu cầu cứu cả hai, nhưng nếu phải chọn, hãy cứu con tôi. Bác sĩ không hỏi thêm, lập tức quay đầu, chuẩn bị phòng mổ. Cửa phòng đóng lại, Dịch Thần gục xuống băng ghế, ôm đầu. Cơn mưa bên ngoài đột ngột xối xả hơn, như trút toàn bộ oan nghiệt đè nặng suốt 3 năm qua xuống khoảnh khắc này. Từng phút trôi qua như thiêu đốt tim gan, hành lang chỉ còn tiếng bước chân y tá chạy qua lại và tiếng anh thở dốc đầy bất lực. Khánh Minh ngồi bên kia, ánh mắt đỏ ngầu, rít khẽ, nếu cô ấy chết, tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Tôi cũng vậy, Dịch Thần nói, giọng trầm như tro tàn. 3 tiếng trôi qua, rồi 4. Cuối cùng đèn phòng mổ tắt. Bác sĩ bước ra, khẩu trang còn chưa kịp tháo, mắt vẫn còn đọng xương, ca mổ thành công. Nhưng mẹ lẫn con đều mất quá nhiều máu. Chúng tôi đang truyền bổ sung và theo dõi đặc biệt. Con tôi, Dịch Thần lao tới. Bé trai, sinh non 6 tuần nhưng phản xạ tốt, vẫn còn phải theo dõi trong lồng ấp. Bác sĩ thở ra, còn vợ anh rất kiên cường. Cô ấy đã tỉnh trong lúc mổ, dù thuốc mê chưa đủ liều. Và điều đầu tiên cô ấy hỏi là, con tôi còn sống không? Dịch Thần bật khóc. Không phải giọt nước mắt của sợ hãi, mà là vỡ òa, là sự sống, là điều kỳ diệu duy nhất còn sót lại trong thế giới tưởng đã sụp đổ của anh. Anh được đưa vào phòng hồi sức đặc biệt, nơi cô đang nằm, yếu ớt, gương mặt tái nhợt, nhưng vẫn cố mỉm cười khi nhìn thấy anh. Anh thấy chưa? Cô khẽ thì thầm, em nói rồi, em sẽ không bỏ con lại một mình. Dịch Thần ngồi xuống, nắm tay cô, môi run run, anh tưởng đã mất em, mất cả hai, em chưa sẵn sàng đi đâu hết. Cô nhắm mắt, thở dốc,
Vì em chưa kịp nói rằng em tha thứ cho anh. Anh cúi đầu, nước mắt rơi lên bàn tay cô, thì thầm, anh không cần em tha thứ, chỉ cần em sống. Mỗi sáng được thấy em tỉnh dậy, mỗi tối được nghe em thở yên ổn bên cạnh, thế là đủ. Vậy còn đứa bé nó là ánh sáng cuối đường hầm của anh, là món quà mà em đã giữ suốt 3 năm trong cô độc. Anh hôn lên trán cô, nhẹ như gió. Ngoài kia, trời vẫn mưa, nhưng mưa đã dịu hơn, nhẹ hơn. Như chính trái tim của cô, lần đầu tiên sau 3 năm dài đằng đẵng, được đặt xuống. Lần đầu tiên, cô không còn phải chiến đấu một mình. Và lần đầu tiên, cô biết có một người cuối cùng cũng đã chọn cô. Dù là trong bóng tối, dù là giữa sinh tử. Tiếng máy thở đều đặn vang lên trong phòng chăm sóc sơ sinh đặc biệt, từng nhịp tim nhỏ xíu hiện lên màn hình điện tử như một phép màu mong manh vừa được kéo lại từ tay tử thần. Bên trong lồng ấp bằng kính trong suốt, đứa trẻ sơ sinh bé xíu nằm bất động với ống thở nối vào mũi, làn da nhăn nheo đỏ hồng như cánh đào non mới nở. Hai tay bé tẹo nắm hờ, nhưng thỉnh thoảng lại động đậy rất nhẹ như đang tìm kiếm hơi ấm. Bên ngoài lớp kính, Phong Dịch Thần đứng bất động rất lâu, ánh mắt dịu lại, trái tim lặng lẽ mềm đi từng chút một khi lần đầu tiên đối diện với sinh linh bé bỏng là kết tinh của tình yêu, dù từng bị lãng quên, từng bị rách nát, nhưng nay đã tìm thấy đường quay về. Đứa trẻ ấy là một phần của anh, một phần của Tịnh Nghi, là tất cả những gì còn lại để bù đắp 3 năm trời vỡ vụn. Anh đặt bàn tay to lớn của mình lên lớp kính, khẽ thì thầm, chào con. Cha là người từng phạm sai lầm lớn nhất đời, nhưng từ giờ phút này, cha thề sẽ dùng cả mạng sống để bảo vệ con. Ánh mắt anh rưng rưng, nhưng chưa kịp để nước mắt rơi xuống, thì chuông báo động an ninh từ hành lang vang lên. Ánh sáng đỏ nhấp nháy chớp liên tục, rồi sau đó là tiếng y tá hét toáng lên. Một bác sĩ lao vào, khóa cổng an ninh cấp 3. Có người xâm nhập khu chăm sóc đặc biệt. Dịch Thần lập tức quay người, ánh mắt tối lại như báo rông sắp kéo đến. Anh lao ra ngoài, gặp ngay bác sĩ trưởng khoa đang hốt hoảng. Chuyện gì xảy ra? Có một nữ nhân viên vệ sinh giả danh y tá. Cô ta vừa dùng thuốc an thần, khiến hai y tá trực ngất đi. Một bệnh nhi bị mở khóa lồng ấp trái phép. Chúng tôi đang kiểm tra danh sách, nhưng e rằng mục tiêu không chỉ là nhiễm trùng. Dịch Thần không cần nghe tiếp, anh gầm lên, đứa bé sơ sinh số 13. Kiểm tra ngay. Một y tá hoảng hốt chạy vào, chỉ vài giây sau quay lại, không thấy cô ta đâu. Nhưng lồng ấp của bé trai số 13 đã bị mở, có dấu hiệu rút ống thở. Dịch Thần như hóa điên, lao thẳng vào phòng, quả đúng như lời y tá nói, đứa trẻ của anh, con trai anh, đang tím tái vì thiếu dưỡng khí, ống thở bị kéo lệch, và ai đó vừa mới rời khỏi hiện trường trong tích tắc. Anh không kịp suy nghĩ, lập tức xô bàn, gào lên, gọi cấp cứu, gọi bác sĩ trưởng khoa nhi, phòng số 13 nguy cấp. Hàng loạt y tá, bác sĩ đổ vào như nước vỡ bờ, giường cấp cứu được đẩy vào phòng số 6, lồng ấp mới được kết nối lại, và người bác sĩ đầu ngành phải thực hiện thao tác hồi sức khẩn cấp trên thân thể chưa đầy 2 kg của một sinh linh vừa thoát chết không bao lâu. Còn Phong Dịch Thần thì đứng chết lặng ngoài cửa kính. Hai tay anh run lên, từng ngón tay cào mạnh vào tường như muốn trút hết căm giận lên chính sự bất lực của mình. Y tá trưởng hỗn hển, chúng tôi đang kiểm tra camera an ninh. Người đó mặc đồng phục y tá thật, nhưng gương mặt là của Tố Yên. Cái tên ấy khiến anh gầm lên như thú dữ, tại sao cô ta vẫn còn cơ hội ra tay? Tôi đã yêu cầu cách ly cấp đặc biệt rồi cơ mà. Chúng tôi không ngờ cô ta giả danh y tá mới. Hồ sơ lý lịch chưa được xác minh xong, người điều hành an ninh cúi đầu, giao cho cảnh sát, truy vết ngay. Cô ta mà còn bén mảng tới đây một lần nữa, tôi thề sẽ xử lý bằng luật của tôi. Giọng Dịch Thần lạnh như dao. Anh lao ngay về phòng hồi sức của Tịnh Nghi, tim đập thình thịch, lòng ngổn ngang loạn xạ vì sợ cô biết chuyện, bởi chỉ một tác động tâm lý lúc này cũng có thể khiến cô suy sụp hoàn toàn. Nhưng khi mở cửa bước vào, anh khựng lại, cô đang ngồi dậy, lưng dựa vào gối, mắt đỏ hoe, còn bác sĩ thì đứng bên cạnh lắp bắp, cô ấy đã biết hết rồi. Tịnh Nghi nhìn anh, ánh mắt không giận dữ, không trách móc,
mà là một thứ cảm xúc khó tả. Như thể cô đang bơi trong một cơn lũ nội tâm, vừa đau vừa tuyệt vọng, lại vừa không còn đủ nước mắt để khóc nữa. Cô cất giọng khàn khàn, con em, có sống không? Đang được hồi sức, tạm thời vượt qua nguy kịch. Bác sĩ nói, phản xạ thở tự nhiên vẫn còn. Anh bước lại, nắm tay cô. Là cô ta phải không? Giọng cô khàn đặc. Là Tố Yên, anh khẽ gật đầu. Cô ta đã đổi cách tiếp cận. Không nhắm vào em nữa, mà nhắm vào thứ em yêu thương nhất. Tịnh Nghi nhắm mắt, nước mắt lăn dài hai bên gò má. Cô thở ra một hơi dài, rồi mở mắt nhìn anh hãy nghe em Dịch Thần. Nếu lần này con em sống sót, em không cần gì hết. Em không cần anh phải yêu em, không cần quay về bên em chỉ cần được rời đi cùng con, đến một nơi không ai biết, để sống tiếp những ngày còn lại trong bình yên. Em đang nói cái quái gì vậy? Dịch Thần khựng lại, như bị bóp nghẹt. Em không thể để con lớn lên với quá khứ bị truy sát, với những bí mật đẫm máu, với cái bóng của hận thù, từ đời cha mẹ phủ lên nó. Cô lắc đầu, tay siết chặt tay anh, hãy để em mang con rời khỏi nơi này, được không? Không, anh nhìn thẳng vào mắt cô, anh đã để em ra đi một lần. Không có lần thứ hai. Anh không hiểu, không. Em mới là người không hiểu. Em tưởng con em chỉ cần bình yên sao? Không, nó cần cả cha, cả mẹ. Nó cần một gia đình, điều mà chính em đã bị tước mất từ nhỏ. Giờ em lại định tước nó khỏi con em sao? Giọng anh run run, đừng trốn nữa, đừng chạy nữa. Lần này, em phải cùng anh đối mặt. Chúng ta sẽ không để ai cướp đi con chúng ta. Không một ai. Cô òa khóc, gục đầu vào ngực anh, cả người run lên. Và lần đầu tiên sau nhiều năm chịu đựng trong im lặng, cô để mình yếu đuối hoàn toàn. Còn anh thì ôm lấy cô thật chặt, như thể chỉ cần buông ra một khắc thôi, tất cả sẽ lại tan biến trong khói bụi hận thù. Ngoài hành lang, tiếng cảnh sát vang lên, họ đang lục soát từng tầng, từng lối đi, từng phòng cấp cứu, nhưng trong lòng Dịch Thần, anh biết Tố Yên sẽ không dừng lại. Vì kẻ đã hóa điên vì thù hận thì không cần lý do để ra tay nữa. Và đó là lý do anh phải ra tay trước. Gió đêm lùa qua khe cửa hở trên tầng thượng khu điều trị cũ đã ngưng sử dụng từ nhiều năm. Tiếng cọt kẹt của tấm cửa sắt bị rỉ rỉ vang lên giữa màn đêm đặc quánh mùi ẩm mốc và thời gian. Nơi đây từng là khu hồi sức thần kinh, nơi giam giữ những bệnh nhân tâm thần, không kiểm soát được hành vi. Bây giờ lại trở thành nơi hẹn cuối cùng giữa hai con người từng gắn bó trong một mối quan hệ ám muội, sai trái và điên loạn. Phong Dịch Thần bước vào căn phòng tối, nơi chỉ có duy nhất một chiếc bóng đèn nhỏ lơ lửng phía trên. Ánh sáng vàng mờ tạo nên những vệt đổ bóng dài lê thê. Anh không mang theo gì ngoài một chiếc máy ghi âm siêu nhỏ cài trong túi áo và một khẩu súng ngắn giấu trong tay áo khoác. Tâm trí anh bình tĩnh nhưng không chủ quan, bởi anh biết một người phụ nữ như Lâm Tố Yên khi đã biến tình yêu thành thù hận sẽ không bao giờ lùi bước chỉ bằng lời nói. Và nếu đêm nay anh không kết thúc mọi thứ, cô ta sẽ không chỉ cướp đi đứa trẻ của anh, mà còn cướp luôn cơ hội tái sinh mong manh của Tịnh Nghi. Cánh cửa khẽ kêu lên phía sau, một bóng người xuất hiện trong ánh sáng yếu ớt. Tố Yên mặc áo khoác đen rộng, tóc rũ rượi, tay cầm một con dao nhỏ, mắt không còn tia tỉnh táo nào, mà chỉ là thứ ánh nhìn bấn loạn, đảo liên tục quanh không gian như con thú săn mồi. Cô ta cười nhẹ khi thấy anh, không ngờ anh đến thật. Em tưởng anh sẽ trốn trong vòng tay con đàn bà đó mãi. Tôi không trốn, tôi đến đây để kết thúc mọi thứ. Dịch Thần khẽ nói, giọng đều và lạnh. Kết thúc. Cô ta cười lớn, anh tưởng mọi chuyện có thể kết thúc chỉ vì anh hối hận ư? 3 năm qua tôi phát điên, bị nhốt như con vật trong trại tâm thần. Anh có biết người ta đã làm gì với tôi không? Chọc điện vào đầu tôi, tiêm thuốc khiến tôi không nhớ nổi mình là ai. Tất cả là vì anh. Không, là vì cô đã làm những chuyện không thể tha thứ. Anh tiến một bước, ánh mắt lạnh lùng, cô đẩy vợ tôi ngã từ cầu thang. Cô ngụy tạo bằng chứng giả, khiến tôi tin rằng Tịnh Nghi ngoại tình. Cô thuyết phục mẹ tôi ép hôn, chỉ để chen chân vào cuộc hôn nhân của người khác. Tất cả là do cô chọn, không ai ép cô cả. Không, tất cả là vì tôi yêu anh, cô ta gào lên.
Tôi yêu anh đến phát điên. Tôi nhìn thấy anh từ năm 16 tuổi. Ngày đầu tiên tôi theo mẹ đến làm giúp việc trong nhà họ Phong. Anh là ánh sáng duy nhất giữa đời tôi. Nhưng tôi là con gái của một người hầu, còn cô ta là thiên kim tiểu thư. Cô ta có tất cả, còn tôi thì không. Tôi phải giành lấy thứ mình xứng đáng. Vậy còn đứa bé? Dịch Thần chậm rãi hỏi, cô định giết nó vì nó là máu mủ của tôi sao? Không, Tố Yên khựng lại, mắt rưng rưng, rồi cười như điên. Tôi không muốn giết nó. Tôi muốn cô ta phải đau như tôi từng đau. Phải nhìn đứa bé đó chết dần trước mắt mà bất lực. Tôi muốn cô ta hiểu cảm giác bị anh quay lưng, lạnh lẽo và tuyệt vọng đến mức phát điên là như thế nào. Cô bị điên rồi, anh siết chặt nắm tay, và cô đang tự chôn sống mình trong sự dối trá mà cô tạo ra. Vậy sao không giết tôi đi? Cô ta giơ dao giết tôi đi Dịch Thần. Đâm vào đây này, cô ta chỉ vào ngực. Nhưng Dịch Thần không nhúc nhích, anh chỉ nhìn thẳng vào mắt cô ta, ánh mắt khiến cô ta chững lại. Rồi anh móc từ túi ra chiếc máy ghi âm, bật lên, giọng cô ta vang lại rõ ràng, từng lời thú nhận rùng rợn được ghi lại đầy đủ. Cô vừa ký vào bản án của chính mình, anh thả máy vào túi, cảnh sát đang đợi bên ngoài. Không, cô ta gào lên, lao về phía anh, dao vung thẳng vào ngực anh, nhưng ngay khoảnh khắc đó, anh phản xạ như bản năng, bẻ tay cô ta, quật xuống nền xi măng, con dao văng ra xa, tiếng cửa bật mở, hai cảnh sát xông vào khống chế cô ta, trong khi cô ta vẫn hét lên như con thú bị thương, tôi yêu anh, tôi vì anh mà mất hết rồi, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Dịch Thần đứng nhìn, không nói gì, chỉ khi thấy cô ta bị trói gô, lôi ra khỏi căn phòng tối ấy, anh mới quay người, đôi mắt mờ nhòe bởi những tầng cảm xúc chồng chéo, không phải vì đau, mà là vì cuối cùng, bóng ma ám ảnh 3 năm trời đã thực sự bị giam lại. Anh bước ra khỏi khu nhà cũ, trời chưa sáng, nhưng một tia nắng yếu ớt đã bắt đầu dọi qua đám mây dày. Trong lòng anh, tất cả những gì còn lại là khuôn mặt mệt mỏi nhưng bình yên của Tịnh Nghi, và hình ảnh đứa trẻ nhỏ xíu, đang cố gắng từng phút để tồn tại, để sống, để gọi anh một tiếng cha vào một ngày không xa nữa. Và lần này, anh sẽ không để bất cứ ai, kể cả quá khứ, cướp mất điều đó. Trời đã vào thu, những cơn gió se lạnh đầu mùa len qua từng khe cửa khiến ánh nắng nhẹ buổi sáng thêm phần trong trẻo. Trong phòng chăm sóc đặc biệt, ánh sáng vàng ấm dịu hắt lên đôi má nhợt nhạt của Lê Tịnh Nghi. Cô đã có thể ngồi dậy, lưng tựa vào gối, tay trái cắm kim chuyền nhưng đã bắt đầu có lại sắc hồng trên môi. Đôi mắt dù vẫn lờ đờ vì thuốc, nhưng đã sáng hơn nhiều so với 3 ngày trước. Còn bên kia lớp kính, nơi phòng sơ sinh cách ly Gia Minh, đứa con trai bé nhỏ của cô, đã qua khỏi cơn nguy kịch, bé đã được tháo ống thở, thậm chí còn phản ứng yếu ớt khi y tá chạm vào tay. Và giây phút đó, khi cô nhìn thấy trên màn hình camera trực tiếp, khóe mắt cô ươn ướt, lòng cô như vừa được rót đầy bằng một thứ ánh sáng mà trước nay cô chưa từng cảm nhận, ánh sáng của hy vọng, của một tương lai thật sự, nơi cô không còn phải chạy trốn, không còn phải che giấu đứa trẻ trong bụng mình như một cái tội, nơi cô có thể đường đường chính chính gọi một người là cha của con tôi. Và người ấy, Phong Dịch Thần, đang đứng trước cửa phòng cô, cầm trong tay bó cúc họa mi vừa được hái từ vườn hoa phía nam bệnh viện. Bó hoa không phải đắt tiền, không phải hoa hồng rực rỡ hay lan hồ điệp kiêu sa như anh từng tặng cô ngày xưa, mà là một bó hoa dại trắng muốt, nhỏ bé, giản đơn, như cách anh muốn bắt đầu lại với cô, không khoa trương, không vội vàng, chỉ cần chân thành. Và khi anh bước vào, cô nhìn anh, ánh mắt ấy không còn lạnh, không còn căng thẳng, chỉ còn sự mệt mỏi và một chút dịu dàng còn sót lại, như thể cô đang mở một cánh cửa rất khẽ, rất chậm, để cho phép người ấy một lần nữa bước vào thế giới đã bị tàn phá bởi chính bàn tay anh. Sao hôm nay lại là hoa cúc họa mi? Cô hỏi khẽ, giọng vẫn còn mệt. Anh mỉm cười, đặt bó hoa lên bàn. Vì em từng nói, em ghét hoa sang, chỉ thích thứ gì đó thật và sống dai. Giống em. Anh ngồi xuống bên cạnh, ánh mắt đắm vào mắt cô. Cô khẽ nghiêng đầu, môi nhếch lên thành một nụ cười nhạt. 3 năm rồi mà anh còn nhớ câu đó. Anh chưa bao giờ quên. Chỉ là lúc đó anh không hiểu hết ý nghĩa. Anh đáp thành thật, tay anh nhẹ nắm lấy tay cô,
không còn run như lần đầu ở phòng cấp cứu, mà là sự dịu dàng từ tận đáy lòng. Cô không rút tay lại, chỉ lặng lẽ để yên. Con chúng ta khá hơn rồi. Anh đã xin phép bác sĩ cho anh trực tiếp chăm sóc bé mấy ca đêm nay. Dù anh chẳng biết thay tã hay cho bú là như nào, nhưng anh cười khổ. Y tá nói hôm qua anh bế sai tư thế, nhưng bé lại mỉm cười, dù chỉ là phản xạ thần kinh. Tịnh Nghi im lặng hồi lâu, rồi hỏi nhỏ, lúc ở phòng mổ, tại sao anh chọn cứu con mà không phải em? Câu hỏi đó khiến Dịch Thần sững lại, anh ngẩng lên, ánh mắt như có sóng gió lướt qua, vì anh tin em sẽ sống. Còn con thì quá yếu, nó không có sức mạnh của em. Em đã một mình nuôi nó 3 năm, gánh cả bầu máu thịt đi qua bao mùa đông, bao đêm lạnh, em dám một mình sinh nó ra giữa sự thù ghét và nguy hiểm. Em đã sống vì nó, nên nếu phải chọn, anh không thể để em mất đi lý do sống duy nhất. Cô không nói gì nữa, đôi mắt rưng rưng nhìn anh. Lần đầu tiên, cô cảm thấy được nghe câu trả lời, không phải từ một người đàn ông mang danh tổng tài, không phải một người từng đẩy cô ra khỏi cửa biệt thự trong mưa gió, mà là một người cha thật sự, một người đàn ông đang học cách chịu trách nhiệm, không phải vì danh dự, mà vì tình yêu thật sự. Anh có sợ đứa trẻ ấy lớn lên sẽ hận anh không? Cô hỏi. Anh khẽ lắc đầu, nếu nó hận, anh chấp nhận. Nhưng anh sẽ yêu nó gấp trăm lần để xóa bỏ thù hận đó. Anh sẽ bên nó trong từng bước tập đi, từng đêm sốt cao, từng ngày vào lớp học đầu tiên. Chỉ cần em, để anh làm cha. Cô quay mặt đi, nước mắt rơi xuống gối. Cô không muốn anh thấy mình yếu đuối, nhưng lần này cô không giấu được nữa. Cô đã mệt quá rồi, mệt vì chiến đấu, vì gồng lên để sống sót, vì bảo vệ con khỏi ánh mắt thế gian, mệt vì ôm lấy sự im lặng như một lớp áo giáp để khỏi bị tổn thương thêm lần nữa. Nhưng anh, Phong Dịch Thần, lại đột nhiên quay về giữa lúc cô không còn kỳ vọng. Và lúc này đây, anh đang ngồi trước mặt, dịu dàng, nhẫn nại, kiên trì như chưa từng có ngày anh nói lời cay nghiệt, cút khỏi nhà tôi. Đứa bé đó không liên quan đến tôi. Bây giờ, anh chỉ khẽ khàng, anh sẽ không rời đi nữa. Dù em có tha thứ hay không, dù em có mở lòng hay không, anh vẫn sẽ ở đây. Cô quay lại nhìn anh, gật nhẹ đầu, chỉ một cái gật nhẹ, nhưng khiến lòng anh vỡ òa trong cơn lũ nhẹ nhàng như nước mắt của chính mình. Anh không ôm cô, cũng không hôn. Chỉ ngồi đó, nắm tay cô, cùng cô nghe tiếng máy theo dõi nhịp tim kêu từng tiếng đều đặn, như tiếng đồng hồ báo rằng quá khứ đã qua và họ đang sống, thật sự sống cho hiện tại. Ngoài hành lang, bác sĩ bước vào, mỉm cười thông báo, Gia Minh đã có thể được chuyển về phòng sơ sinh theo dõi đặc biệt. Nếu không có biến chứng gì thêm, 1 tuần nữa là có thể rời lồng ấp. Tịnh Nghi bật khóc. Dịch Thần đứng dậy, cúi xuống hôn nhẹ lên trán cô, chúng ta sẽ đón con về. Cả ba. Cô khẽ hỏi, tên Gia Minh là anh đặt sao? Anh gật đầu, Gia là nhà, Minh là ánh sáng. Anh muốn nhắc mình rằng, chỉ khi có em và con, anh mới biết mình có nhà. Cô gục mặt vào bàn tay, nước mắt nhỏ ướt cả tấm chăn. Còn anh thì ngồi bên, kiên nhẫn chờ, vì anh biết không có vết thương nào là không lành, chỉ cần có thời gian và sự thật. Nhưng anh không biết, cũng chính trong lúc này, ở một bệnh viện tâm thần cách đó không xa, một người đàn ông đang đến thăm một kẻ điên. Gương mặt hắn quen thuộc một cách khó hiểu, mái tóc được trải chuốt kỹ càng, đôi mắt lạnh, tờ hồ sơ trên tay hắn mang tên, bệnh nhân Lâm Tố Yên, trạng thái không ổn định, nhưng không mất năng lực nhận thức hoàn toàn. Và trong tay hắn là một bức ảnh chụp Gia Minh, đứa trẻ mà hắn chưa từng gặp, nhưng đã được giao nhiệm vụ kết thúc. Hắn nhếch môi, vậy là, con trai mày vẫn còn sống. Nhưng tao thì chưa bắt đầu chơi đâu, Phong Dịch Thần. Cơn giông đã qua, nhưng một cơn bão mới đang kéo đến. Buổi sáng ở bệnh viện diễn ra như thường lệ với những bước chân tất bật của y tá, tiếng bánh xe đẩy lăn đều trên nền gạch trắng lạnh và ánh mặt trời hắt qua khung cửa kính trong suốt tạo thành những vệt sáng vàng ươm trải dài trên sàn. Mọi thứ tưởng như yên ả và bình thường, nhưng trong lòng Phong Dịch Thần, sự cảnh giác chưa từng giảm đi một khắc nào. Anh ngồi bên giường bệnh của Tịnh Nghi, tay khẽ vuốt ve những ngón tay gầy gò của cô.
lòng dịu lại khi thấy sắc mặt cô đã hồng hào hơn, còn Gia Minh, đứa bé anh từng suýt đánh mất, giờ đang nằm ngủ say bên trong phòng chăm sóc sơ sinh. Hơi thở đã đều đặn, da đã chuyển sắc hồng tự nhiên, và tất cả những điều đó giống như phép màu hồi sinh sau trận bão tàn khốc. Nhưng Phong Dịch Thần biết rõ, không có cơn bão nào thật sự kết thúc khi kẻ gây ra nó chưa hiện diện hoàn toàn, vì Tố Yên, dù điên, dù bị bắt, vẫn chỉ là con tốt trong ván cờ này, bằng trực giác của một người từng lăn lộn trên thương trường và dấn thân vào những cuộc chơi quyền lực. Anh hiểu, sau tất cả những điều điên rồ kia, còn có một đôi mắt nào đó đang lặng lẽ quan sát, một đôi tay giấu mặt đã đẩy những con cờ từng bước lùi vào thế thảm, và giờ đây, chính hắn đang chuẩn bị lộ mặt. Quả đúng như linh cảm, sáng hôm đó, anh nhận được một phong thư tay đặt trước cửa phòng bệnh của Tịnh Nghi, không người gửi, không địa chỉ, bên trong chỉ là một tấm ảnh Gia Minh đang nằm ngủ trong lồng ấp, nhưng điều đáng sợ không nằm ở bức ảnh, mà là dòng chữ viết tay nguệch ngoạc phía sau, một đứa bé non tháng, ngủ ngon được bao lâu khi chưa biết cha nó là ai thật sự. Tay Dịch Thần siết chặt, ánh mắt tối lại, mạch máu ở thái dương nổi lên, anh lập tức gọi trợ lý thân tín Lạc Tư, ra lệnh rà soát toàn bộ camera giám sát quanh phòng bệnh. Điều bất thường là không có ai khả nghi xuất hiện vào khung giờ bức thư được để lại, càng không có ai ra vào khu chăm sóc đặc biệt ngoại trừ các y tá trực và bác sĩ. Điều đó chỉ có thể chứng tỏ một điều, kẻ đứng sau không chỉ quen thuộc lối đi trong bệnh viện, mà còn biết cách vô hiệu hóa hệ thống an ninh mà không để lại dấu vết. Tôi muốn anh tra lại toàn bộ danh sách nhân viên y tế từng làm việc tại viện trong vòng 6 tháng qua. Kỹ thuật, bảo vệ vệ sinh, cả hợp đồng thời vụ. Ai từng tiếp cận Tố Yên? Ai có quan hệ với nhà họ Phong trong quá khứ? Không sót một ai. Dịch Thần ra lệnh lạnh lùng. Lạc Tư gật đầu, lập tức triển khai. Cùng lúc đó, trong một góc khác của thành phố, bên trong căn biệt thự cổ đã phủ rêu ở vùng ngoại ô, một người đàn ông đang ngồi trong bóng tối. Trước mặt hắn là màn hình máy tính lớn, trên đó hiện lên hình ảnh trích xuất từ camera phòng hồi sức nơi Tịnh Nghi đang ngủ, và một góc nhỏ hiển thị nhịp tim điện tử của Gia Minh. Hắn mỉm cười, chậm rãi đưa một ngón tay vuốt theo màn hình. Cô ta thật ra yếu hơn mình tưởng, nhưng thằng bé đúng là giống cha nó như khuôn đúc. Hắn bước lại bên bàn, nhấc lên một tập hồ sơ dày, bìa ngoài ghi dòng chữ dự án P di sản Phong ra, hồ sơ mật bị che giấu năm 1997. Hắn lật trang đầu tiên, hình ảnh hai người đàn ông trẻ tuổi hiện lên, Phong Duy Nhân, cha của Dịch Thần, và Trình Vũ, một người từng là cổ đông sáng lập tập đoàn Phong Thị, nhưng bị khai trừ khỏi ban điều hành hơn 20 năm trước vì vi phạm đạo đức và nguyên tắc kinh doanh. Trong hồ sơ ghi rõ, Trình Vũ bị cáo buộc cấu kết với tập đoàn nước ngoài, làm rò rỉ thông tin chiến lược, khiến Phong Thị mất gần 1/3 giá trị thị trường vào năm 1997. Kết quả, bị bãi nhiệm, xóa tên khỏi lịch sử công ty. Nhưng điều ít ai biết là Trình Vũ không bị truy tố hình sự, không bị giam giữ, mà đột ngột biến mất khỏi ngành tài chính chỉ sau 3 ngày sau khi ra tòa. Và nay, hắn chính là người đàn ông đang ngồi trước màn hình, hai tay đan vào nhau, ánh mắt thâm trầm như lửa đang âm ỉ cháy trong than đá. Phong Dịch Thần, mày là con trai của kẻ đã hủy hoại cả đời tao. Nhưng tao không cần lấy mạng mày, tao sẽ lấy con trai mày, để mày hiểu thế nào là mất đi tương lai của chính mình. Trình Vũ, kẻ từng là bạn thân, cộng sự của Phong Duy Nhân, giờ quay lại như một cơn sóng ngầm, không ào ạt, không ồn ào, nhưng đủ mạnh để nhấn chìm cả một đế chế. Hắn cười khẽ rút điện thoại, nhấn nút ghi âm, bước 1 hoàn tất. Mục tiêu đã phản ứng đúng như tính toán. Bước 2, kích hoạt kế hoạch rút máu gen. Giọng hắn vang lên lạnh lẽo. Trong bệnh viện, Gia Minh đột nhiên có dấu hiệu co giật nhẹ, máy monitor phát âm thanh cảnh báo nhỏ, y tá lập tức chạy vào, nhưng chỉ phát hiện bé bị hạ đường huyết nhẹ, điều tưởng như bình thường, nhưng trong một góc phòng, một sợi dây chuyền nhỏ vừa bị thay thế. Không ai phát hiện ra, không ai nghi ngờ, nhưng một ống máu siêu nhỏ đã được rút ra khỏi cơ thể bé, được gửi đi trong một phòng thí nghiệm nằm sâu
trong khu nghiên cứu tư nhân không đăng ký. Kẻ thù đã thật sự bắt đầu ra tay. Và lần này, hắn không cần giết ai. Hắn chỉ cần đánh cắp máu. Kết quả xét nghiệm được niêm phong trong một tập hồ sơ màu đen dán kín. Trên bìa chỉ có duy nhất một dòng chữ in nghiêng lạnh lẽo, dự án P, mã gen di truyền dịch G1. Khi Lạc Tư đưa tập tài liệu đó cho Phong Dịch Thần, gương mặt anh hiện rõ vẻ ngờ vực và cảnh giác, vì đây không phải là kết quả được anh yêu cầu xét nghiệm, mà là kết quả được gửi từ một trung tâm phân tích di truyền nước ngoài, với dấu mộc ủy quyền mà anh chưa từng ký, nhưng tên người nhận lại là anh, và quan trọng hơn, dấu niêm phong chưa hề bị bóc, đồng nghĩa với việc ai đó đã lấy mẫu máu con trai anh, gửi đi mà không cần sự đồng ý của anh và Tịnh Nghi, và giờ đang ngồi đâu đó, chờ xem phản ứng của anh khi đọc nó. Anh bóc tập hồ sơ ra, từng dòng thông tin hiện lên rõ ràng, mạch lạc như một bản tuyên ngôn di truyền học, đối tượng xét nghiệm, Gia Minh Nam, sơ sinh, sinh non 34 tuần, nhóm máu O, gen trội liên kết hệ research âm hiếm gặp, chỉ xuất hiện trong 0,01% dân số châu Á, đặc biệt mã gen DCTR1 mang đột biến đồng hợp lặn, thuộc chuỗi mã hóa protein kiểm soát tăng trưởng thần kinh, đồng thời gen DGTA, một chuỗi di truyền lặn từng xuất hiện trong dòng máu trực hệ của Phong Duy Nhân, người được ghi nhận mang dấu hiệu gen di truyền siêu trí nhớ, hyperthymesia, theo ghi chép y khoa năm 1975. Dịch Thần chết lặng. Tờ giấy trước mắt như lật tung quá khứ, anh chưa từng được biết đến, cha anh, Phong Duy Nhân, chưa từng công khai có bất kỳ hội chứng đặc biệt nào. Nhưng bí mật này đã được cất giấu, bị vùi sâu trong hồ sơ nghiên cứu y học thời chiến, khi nhà họ Phong từng là đối tượng nghiên cứu về di truyền học đặc biệt do chính phủ tài trợ. Điều đó có nghĩa là, trong cơ thể đứa bé mới sinh, mang dòng máu của anh, đã bộc lộ dấu hiệu di truyền hiếm gặp cấp quốc tế, có khả năng ảnh hưởng đến y học, công nghệ sinh học, và hơn hết là một giá trị tài sản phi nhân loại mà bất cứ thế lực ngầm nào cũng có thể nhắm tới. Dịch Thần ngồi phịch xuống ghế, mắt anh tối sầm, bàn tay nắm chặt bản báo cáo đến mức các khớp trắng bệch. Gia Minh là con trai của anh, là con của Tịnh Nghi. Nhưng thằng bé lại bị kẻ khác xem như một dự án, một thứ vũ khí sinh học sống. Anh lập tức gọi bác sĩ trưởng khoa sơ sinh, yêu cầu kiểm tra hệ thống theo dõi dinh dưỡng và truyền dịch của Gia Minh, nhưng kết quả trả về khiến anh gần như phát điên. Trong đêm ngày hôm kia, ống truyền dịch của Gia Minh có thay đổi nhẹ, một lượng máu nhỏ đã được rút ra, nhưng không đủ để gây nguy hiểm nên không bị phát hiện. Người thao tác sử dụng thẻ từ cũ của một y tá đã nghỉ việc 3 tháng trước. Camera ở góc mù hành lang không ghi lại được hình ảnh. Dịch Thần đập mạnh tay lên bàn, tức là có người đã lén lấy máu con tôi. Và mẫu máu đó đã được dùng cho xét nghiệm di truyền cao cấp mà không qua bất kỳ hệ thống bệnh viện nào. Bác sĩ không dám trả lời. Lạc Tư bước vào, giọng khàn đặc, tôi đã tra ra rồi. Trung tâm nhận mẫu máu đó được tài trợ bởi một công ty tên là Gentech Holding, đăng ký trụ sở tại Singapore, nhưng thực chất là công ty con của một tổ chức tài chính do Trình Vũ điều hành. Cái tên đó, Trình Vũ, như một con dao vừa rạch toạc những mảnh ký ức cũ kỹ trong đầu Dịch Thần. Anh nhớ rõ cha từng nói, đừng bao giờ tin người bạn có thể ngồi im lặng suốt 3 năm bên cạnh mình mà không hé nửa lời, vì chính kẻ đó có thể đang tính kế để xé ngược ra ngực con vào ngày con không đề phòng. Trình Vũ chính là kẻ đó, người từng là cổ đông sáng lập, bạn thân của cha anh, bị khai trừ khỏi hệ thống nhà họ Phong, nhưng chưa từng bị trừng phạt đúng nghĩa. Hắn biến mất không dấu vết, và nay quay trở lại như bóng ma của thế hệ cũ, tàn nhẫn, thông minh, và dã tâm vượt xa những kẻ như Tố Yên. Tôi phải đưa Gia Minh ra khỏi đây. Dịch Thần đứng bật dậy, giọng trầm thấp, nhưng dứt khoát, ngay tối nay. Sử dụng lối thoát y tế cấp mật, chuyển đến cơ sở y tế tư nhân của nhà họ Phong. Không được công khai, không báo tin, không để Tịnh Nghi biết vội. Cô ấy chưa chịu nổi cú sốc này. Nhưng anh đã tính sai. Vì khi anh quay về phòng bệnh để thu xếp đồ cho cô, Tịnh Nghi đã biến mất. Trên giường là mảnh giấy viết tay vội vàng, em xin lỗi.
Em không muốn con em bị biến thành vật thí nghiệm. Đừng tìm em sẽ đưa con rời khỏi tất cả. Cả thế giới của anh như sụp đổ. Tịnh Nghi mang Gia Minh bỏ đi. Giữa lúc tất cả những bí mật bị lộ sáng, giữa lúc nguy hiểm đang cận kề hơn bao giờ hết, và anh, Phong Dịch Thần, phải đối mặt với nỗi sợ lớn nhất, mất con, mất cô. Mãi mãi, cơn mưa bất chợt trút xuống thành phố lúc nửa đêm, từng hạt nặng như đá rơi xối xả lên kính chắn gió của chiếc SUV màu đen đang lao nhanh trên đại lộ Nguyễn Văn Linh. Trong xe, Phong Dịch Thần ngồi ở ghế sau, ánh mắt rực lửa căng thẳng nhìn chằm chằm vào màn hình tablet hiển thị bản đồ vệ tinh. Từng tín hiệu chớp tắt là từng cơ hội mong manh mà anh và đội của mình bám lấy như cứu sinh giữa biển sóng. Bên cạnh là Lạc Tư, cánh tay phải trung thành, tay cầm tai nghe liên lạc, miệng liên tục ra lệnh. Đội 1 bao vây đường vành đai phía Bắc. Đội 2 tập trung khu vực trạm xe liên tỉnh. Đội 3 lục soát khách sạn Vendo. Lập tức truy vết tín hiệu SIM trong vòng 2 giờ qua của điện thoại cô Lê Tịnh Nghi. Ưu tiên di chuyển bằng xe không biển số, dấu hiệu bất thường là phụ nữ trẻ bế trẻ sơ sinh. Cả bắt đầu chỉ cách đây đúng 40 phút khi Dịch Thần trở lại phòng bệnh và phát hiện Tịnh Nghi đã biến mất cùng con trai. Mảnh giấy ngắn ngủi để lại đủ khiến tim anh như bị bóp nghẹt. Đừng tìm em không thể để con bị biến thành vật thí nghiệm. Em xin lỗi. Dòng chữ như con dao đâm vào từng tế bào trong tim anh. Một người phụ nữ từng chịu đủ tổn thương, bị đẩy ra khỏi hôn nhân, mang thai trong đau đớn và im lặng, nay lại buộc phải tự gánh vác đứa con bé bỏng ra đi giữa đêm mưa lạnh chỉ. Vì cô nghĩ đó là cách duy nhất để bảo vệ đứa trẻ khỏi một thế giới tàn nhẫn mà chính anh cũng đang bất lực trước nó. Dịch Thần tự hỏi, có phải chính sự im lặng, sự giấu giếm, sự cố gắng bảo vệ cô bằng cách không nói thật mọi thứ mới chính là nguyên nhân khiến cô tin rằng anh sẽ chọn lợi ích, chọn dòng máu di truyền, chọn công nghệ, chọn tương lai đế chế, thay vì chọn cô và Gia Minh. Anh nghiến răng, giọng khàn đặc, tôi đã bảo vệ cô ấy bằng cách im lặng, nhưng lại khiến cô ấy cảm thấy bị phản bội. Tôi là thằng đàn ông ngu ngốc nhất. Chiếc xe đột ngột dừng lại khi một cuộc gọi đến từ trung tâm phân tích tín hiệu. Nhân viên kỹ thuật báo, chúng tôi vừa bắt được tín hiệu phát ra từ chiếc điện thoại Samsung S23 của cô Lê, được kích hoạt khoảng 6 phút trước tại trạm sạc nhanh gần sân bay Tân Sơn Nhất, sau đó tín hiệu mất. Có khả năng cô ấy đang tìm cách bay ra ngoài thành phố. Không, Dịch Thần nói, mắt lóe lên tia hiểu biết sâu sắc. Tịnh Nghi không bao giờ chọn sân bay. Cô ấy biết tôi có thể kiểm soát toàn bộ hệ thống sân bay dân dụng trong vòng 15 phút. Cô ấy không trốn. Cô ấy chỉ muốn đưa con đến nơi cô ấy cho là an toàn. Cô ấy có thể quay về nơi đầu tiên khi mang thai. Anh quay phát sang Lạc Tư, Đà Lạt. 3 năm trước cô ấy từng ở đó. Tôi vẫn nhớ địa chỉ cô thuê phòng lần đầu là khu nhà trọ ven đồi phường 9. Cô ấy nói với tôi, nơi đó là nơi yên tĩnh nhất cô từng có trong đời. Tôi sẽ cử người đến đó trước. Lạc Tư lập tức thao tác, trong khi Dịch Thần gọi một cuộc riêng. Một giọng nam trầm vang lên bên kia đầu dây, đã lâu không nghe giọng cậu, Dịch Thần. Sao vậy? Không ngủ được. Tôi cần anh. Anh nói nhanh, tôi cần một hệ thống định vị vết sóng, SIM bằng công cụ phi chính phủ. Một người phụ nữ và một đứa bé sơ sinh. Mã ID tôi sẽ gửi trong 30 giây. Làm ơn, đội trưởng Tường. Người bên kia trầm giọng, cậu biết tôi đã rời đội rồi. Nhưng anh vẫn là người duy nhất tôi tin được để không làm rò rỉ thông tin này ra các cơ quan nội bộ. Dịch Thần nói dứt khoát, nếu tin tức này đến tai Trình Vũ, tôi sẽ mất con. Mãi mãi, một thoáng yên lặng, rồi người kia gửi mã cho tôi. Cậu có 3 tiếng. Tôi sẽ truy ra dấu di chuyển nếu tín hiệu bật lần nữa. Cuộc gọi kết thúc, Dịch Thần thả người ra sau ghế, mồ hôi lạnh túa đầy lưng áo, mưa mỗi lúc một nặng hạt như thể ông trời đang trừng phạt một kẻ tội đồ mang danh cha, nhưng không bảo vệ được gia đình. Hình ảnh Tịnh Nghi bế đứa con nhỏ, che kín gương mặt, ôm chặt vào lòng trong đêm, bước đi dưới mưa không một điểm đến, cứ thế ám lấy anh như một vết máu không thể gột rửa. Anh từng có cơ hội giữ họ lại, từng hứa sẽ bảo vệ,
từng thề sẽ không bao giờ buông tay, vậy mà chỉ sau vài giờ, cô biến mất khỏi tầm tay anh như một làn khói. Như 3 năm trước, chính anh đã là người mở cửa đẩy cô ra, và giờ, anh phải chạy, phải tìm lại họ, không phải vì danh dự, không phải vì gánh nặng họ Phong, mà vì lần đầu tiên anh cảm thấy, nếu mất đi hai người đó, tim anh sẽ không còn lý do để đập nữa. Gần 2 giờ sáng, tín hiệu sim xuất hiện lần thứ hai, lần này là từ một cây xăng quốc lộ trên đường lên đèo Bảo Lộc. Camera an ninh cho thấy một phụ nữ đội nón, mang khẩu trang, mặc áo khoác dài, đang bế một chiếc khăn lớn trong tay, đi cùng một tài xế GrabCar thuê theo giờ. Chiếc xe đã rời đi 30 phút sau, hướng về phía đèo Brent. Chuẩn bị trực thăng. Tôi muốn có mặt ở Đà Lạt trước 4 giờ sáng. Dịch Thần ra lệnh. Ở một góc khác, bên trong căn biệt thự cổ, Trình Vũ nhận được tin báo từ một nhân viên ngầm. Cô ta đã rời khỏi bệnh viện. Cùng đứa trẻ, hắn chỉ mỉm cười, cầm ly rượu vang lên nhấp một ngụm. Tốt, rất tốt. Vậy thì ta sẽ để cho Phong Dịch Thần tự dâng món quà cho ta. Ngon hơn là đi cướp. Hắn quay sang tên trợ lý, khởi động đội lấy mẫu. Nếu bắt được đứa trẻ sống, ưu tiên tách tế bào gốc. Nếu không, thì ít nhất ta phải có đủ máu để hoàn tất mã hóa. Ngoài trời, mưa vẫn rơi như chút. Và một cuộc đuổi bắt giữa tình yêu, lòng hận thù và bản năng làm cha đã bắt đầu. Gió trên đỉnh đèo Brent gào rít như thể cả bầu trời đang nổi giận. Cơn bão quét qua rừng thông, khiến từng thân cây cong rạp, lá rơi xoáy mù trong làn mưa như roi quất xuống mặt đất. Trời đất như hòa thành một màu xám lạnh đến rợn người. Chiếc xe bán tải nhỏ màu trắng dừng lại cách mép vực không xa. Đèn xe còn sáng nhòe trong mưa như trực tắt, và trong khoang sau, Lê Tịnh Nghi đang run lên từng hồi, ôm chặt lấy Gia Minh đang bọc kín trong chiếc khăn len. Đứa bé ngủ mê man, má hồng ửng nhẹ, hô hấp yếu ớt như ngọn lửa nhỏ trước gió lốc. Cô không biết mình còn có thể đi đâu, cũng không biết liệu quyết định rời khỏi bệnh viện có phải là sai lầm, nhưng bản năng làm mẹ buộc cô phải chạy, phải che chắn, phải trốn, vì nếu như cô để con lại, nếu con bị đưa vào tay kẻ nào đó, như cái tên Trình Vũ mà cô từng nghe thấp thoáng qua hồ sơ bị che giấu, thì dù có sống cô cũng không thể tha thứ cho chính mình. Thế nhưng giờ đây, nơi cô đang đứng chỉ là một vùng đèo vắng heo hút, không tín hiệu, không người, không hy vọng, và cơn bão này có thể là dấu chấm hết cho tất cả. Cô kéo áo khoác phủ lên con, ánh mắt ướt nhòe vì mưa, nhưng lại sáng lên khi nghe thấy âm thanh động cơ trực thăng vọng tới, và không đầy 3 phút sau, một bóng người lao từ bụi rậm ra, chạy trong gió, trong mưa, trong sấm chớp, giọng khản đặc nhưng vẫn rõ ràng như mệnh lệnh của định mệnh. Tịnh Nghi, đừng đi nữa. Cô quay đầu lại, tim cô như muốn vỡ ra khi thấy anh, Phong Dịch Thần, cả người ướt sũng, không áo khoác, không vệ sĩ, chỉ có một mình anh chạy đến bên cô, đôi mắt đỏ hoe, hơi thở đứt quãng. Em đưa con về với anh. Làm ơn. Anh quỳ sụp xuống trước mặt cô, trong cơn mưa đêm rít gào không ngừng nghỉ. Tịnh Nghi nắm chặt lấy tay con, lùi lại một bước, đứng ngay mép vực. Tại sao anh lại đến? Để đưa mẹ con tôi về lại căn nhà đó. Để một lần nữa đặt con tôi lên bàn xét nghiệm như một con vật sao? Cô gào lên, tiếng nói hòa trong tiếng gió. Anh nói bảo vệ, nhưng anh đã giấu em tất cả. Anh biết rõ con mang gen gì, anh biết nó có thể bị nhắm đến, vậy mà anh vẫn để chúng đến gần. Dịch Thần thở dốc, giọng run lên, anh biết, nhưng anh không biết sẽ mất em nhanh như vậy. Anh tưởng có thể tự mình xử lý, tự mình bảo vệ, nhưng không ngờ, chính sự im lặng của anh lại đẩy em đi xa hơn. Anh tiến thêm một bước, giơ hai tay ra như đang cúi đầu trước thánh đường. Tịnh Nghi, em có thể hận anh, có thể đánh anh, có thể biến mất mãi mãi, nhưng xin em, đừng đẩy con ra khỏi thế giới này. Thằng bé không thể sống thiếu mẹ, và anh không thể sống thiếu hai người. Cô bật khóc, từng giọt nước mắt hòa cùng mưa rơi trên gương mặt nhợt nhạt. Em không muốn con em trở thành một thứ tài sản, một mã gen có thể bị khai thác, anh hiểu không? Em đã một lần bị phản bội, em đã một lần bị chính người đàn ông em yêu đẩy ra khỏi cửa như một món đồ rác. Làm sao em tin được, tất cả giờ không chỉ là vì đứa bé mang dòng máu hiếm. Dịch Thần gào lên, tiếng gầm xé tan màn đêm,
Vì anh yêu em chết đi được. Anh yêu em đến mức sẵn sàng chặt đứt cả cánh tay mình chỉ để được em tin lại một lần. Em tưởng anh cần con vì giá trị máu ư? Không, anh cần thằng bé vì nó là một phần của em, là bằng chứng duy nhất em từng tồn tại trong đời anh. Một tia sét xé rách bầu trời phía sau họ, ánh sáng trắng lóe lên làm nổi bật hình ảnh hai con người đứng đối diện nhau giữa bờ vực, một người đứng lặng như tượng, tay ôm con, toàn thân run rẩy, một người quỳ dưới chân cô, ướt sũng, kiệt sức và ánh mắt trần trụi, chân thành, tuyệt vọng đến mức khiến tim cô như vỡ nát. Dịch Thần gục mặt xuống bùn đất, giọng lạc đi, anh sai rồi. Sai từ khi để em đi. Sai khi không hỏi em tại sao rời khỏi nhà năm đó. Anh sai khi tin Tố Yên. Anh sai khi không nhận ra ngay từ đầu, người anh muốn bảo vệ nhất lại là người anh tổn thương nhất. Nhưng giờ anh biết rồi. Dù muộn, một cơn gió lốc mạnh thổi tới, khiến Tịnh Nghi loạng choạng. Nhưng chính lúc đó, cô nhìn thấy bàn tay anh chìa ra, dù đang run rẩy, dù đang chảy máu vì bị đá cắt, nhưng vẫn vững vàng như một trụ trống giữa sóng gió. Và lần đầu tiên sau 3 năm, cô không lùi nữa, cô bước tới. Cô đặt Gia Minh vào vòng tay anh. Nếu thật lòng, anh muốn bảo vệ thằng bé, vậy hãy bắt đầu bằng việc nói thật mọi thứ. Không giấu nữa, không giành lấy, không ra lệnh. Anh ôm đứa bé vào ngực, như ôm cả trái tim của mình trở lại, nước mắt hòa với mưa trên má anh thề. Sẽ không bao giờ đánh đổi tình yêu lấy di sản. Không bao giờ để bất kỳ ai chạm vào mẹ con em thêm lần nào nữa. Anh thề. Và dưới cơn mưa đó, giữa mép vực hoang lạnh, trong tiếng gió hú và sấm sét, Tịnh Nghi quỳ xuống, ôm lấy anh. Lần đầu tiên trong suốt 3 năm, cô tựa vào vai anh và khóc như một đứa trẻ. Như thể mọi phòng bị vỡ tan, như thể mọi đau đớn đã đến giới hạn, và giờ chỉ còn lại hai kẻ từng đi qua địa ngục, tìm được nhau trong khoảnh khắc chân thật nhất của con tim. Xa xa, trong bóng tối, một chiếc ống nhòm hồng ngoại thu trọn cảnh đó. Một giọng nói vang lên, tụi nó tái hợp rồi, kích hoạt kế hoạch đánh cắp. Nhưng lúc này, Dịch Thần đã không còn là người đàn ông đơn độc nữa. Anh có tình yêu, có gia đình, và sẽ chiến đấu đến cùng. 3 ngày sau đêm giông bão trên đèo Brent, căn biệt thự họ Phong nằm trên đỉnh đồi biệt lập đã được phong tỏa nghiêm ngặt như một căn cứ quân sự. Hệ thống an ninh cấp độ A được kích hoạt 24/24 với 16 camera giám sát hồng ngoại, hệ thống khóa vân tay đa tầng và vòng bảo vệ điện từ bao quanh khuôn viên rộng hơn 3.000 mét vuông. Bên trong phòng ngủ chính tầng 2, Tịnh Nghi đang bế Gia Minh nằm trên ngực, đôi mắt mệt mỏi, nhưng ánh lên thứ ánh sáng dịu dàng rất lạ, như thể sau tất cả sóng gió, người mẹ ấy cuối cùng cũng có thể thở ra một hơi, mà không phải nhìn qua vai để xem có ai đang bám theo. Và bên ngoài cửa phòng, Phong Dịch Thần đang đứng bất động, mắt nhìn qua lớp kính mờ. Trên tay là chiếc máy tính bảng hiện lên bản báo cáo bảo mật, nơi gã đàn ông tên Trình Vũ hiện diện, như một bóng ma ám ảnh trong hệ thống hồ sơ nội bộ nhà họ Phong suốt 2 thập kỷ qua. Tôi cần tất cả các thông tin về tài khoản ngân hàng ẩn danh có giao dịch liên quan đến công ty Gentech Holding trong 5 năm qua. Anh nói với Lạc Tư, giọng trầm đục nhưng dứt khoát, tập trung vào các khoản tiền chuyển từ tổ chức mang tên Eterna Foundation có trụ sở ở Panama. Đó là đường dây rửa tiền tài trợ cho phòng thí nghiệm di truyền học bất hợp pháp do Trình Vũ dựng nên. Lạc Tư gật đầu, nhưng anh chần chừ một giây. Thưa cậu, nếu ta đào sâu nữa, có thể sẽ kéo ra những cái tên trong nội bộ. Rất có thể là những người từng đứng bên cạnh cha cậu năm xưa. Phong Dịch Thần quay đầu lại, mắt anh lúc này không còn chút do dự nào, chỉ còn lạnh lẽo. Cái chết của cha tôi không phải tai nạn. Tôi từng nghi ngờ, nhưng giờ tôi chắc chắn. Người trong bóng tối không chỉ muốn giết tôi và lấy gen của con tôi. Hắn còn muốn xóa sạch máu của nhà họ Phong khỏi danh sách những người thừa kế chính đáng. Nếu không kết liễu được tôi, thì hắn sẽ đánh vào Gia Minh. Tất cả là một kế hoạch kéo dài 3 thế hệ, và tôi sẽ kết thúc nó bằng mọi giá. Buổi chiều hôm đó, tại phòng họp ngầm tầng hầm biệt thự, cuộc họp chiến dịch phản công chính thức bắt đầu.
Ngoài Lạc Tư còn có 2 cố vấn đặc biệt được anh bí mật thuê từ nước ngoài, một hacker ẩn danh từng là chuyên gia của Mi-6, một chuyên gia phân tích tài chính ngầm, từng làm cho Interpol. Mọi thông tin thu thập được từ hệ thống nội bộ đã bị rò rỉ từ một thiết bị microchip được gắn trong chiếc hộp quà mà Tố Yên gửi đến phòng sinh của Tịnh Nghi vào tháng trước. Điều đó có nghĩa mọi chuyển động của nhà họ Phong từ thời điểm Gia Minh chào đời đều bị Trình Vũ theo dõi sát sao. Chúng ta không còn cách nào khác. Phải cho hắn nghĩ rằng chúng ta vẫn chưa nghi ngờ gì. Rồi phản đòn. Dịch Thần nói, và trong kế hoạch vạch ra, anh quyết định tung tin giả rằng Gia Minh đã được đưa sang Thụy Sĩ để điều trị gen đặc biệt, đồng thời sử dụng một đứa trẻ sinh non khác làm mồi nhử, cố tình để lộ thông tin qua một đường truyền được cài mã theo dõi. Đúng như dự đoán, 72 giờ sau, hệ thống ghi nhận truy cập từ một địa chỉ IP tại thành phố Côn Minh, Trung Quốc vào file dữ liệu chứa mẫu máu giả của Gia Minh. Và 18 giờ sau đó, một đội đặc vụ giả danh Viện Nghiên cứu Tư nhân đã tiếp cận khu bảo hộ sinh học, nơi đứa trẻ mồi nhử được bảo vệ. Nhưng mọi thứ đã được sắp đặt. Khi những kẻ lạ mặt vừa rút máu đứa trẻ đặc biệt, thì trong phòng điều khiển an ninh cách đó 3 km, Dịch Thần và đội kỹ thuật của anh đã bắt đầu truy ngược từng đoạn mã định vị gắn trong đầu kim truyền, loại thiết bị chỉ được cấp phát cho quân đội. Và kết quả, dòng máu giả đó đã được mang về một phòng thí nghiệm thuộc sở hữu của tổ chức tư nhân NOX Corporation, có liên kết tài chính trực tiếp với tập đoàn Evergen mà Trình Vũ hiện đang giữ vai trò cổ đông bí mật. Ta có rồi, Dịch Thần nói, ánh mắt sáng như thép lạnh, giờ đến lúc hắn phải trả giá. Tối hôm đó, trong căn biệt thự đá ở vùng ngoại ô, nơi Trình Vũ đang trú ẩn, hắn nhận được một phong thư, không đề tên, không dấu vết, bên trong là duy nhất một mảnh giấy ghi bằng nét chữ cực kỳ quen thuộc, mày muốn dòng máu tao à? Tao đang đợi mày, đừng muộn quá, vì vợ con tao không còn dễ động vào nữa đâu. Trình Vũ bóp nát mảnh giấy, mắt ánh lên tia tức giận, nhưng khi hắn đứng dậy định gọi điện, thì tất cả hệ thống điện ngầm quanh biệt thự đột ngột sập nguồn. Cùng lúc đó, toàn bộ dữ liệu trong ổ cứng của hắn bị xóa sạch trong 6 giây. Tấm màn LED đối diện bàn làm việc bất ngờ sáng lên, chỉ hiện đúng một dòng, Phong Dịch Thần, game bắt đầu. Lần đầu tiên sau bao năm trong bóng tối, Trình Vũ biết rằng con thú anh từng xem là kẻ thừa kế non trẻ, ngu ngơ, đã trưởng thành. Và nó đang đến để kết liễu mình. Đúng lúc ấy, ở nhà họ Phong, Gia Minh bắt đầu bật khóc. Nhưng không phải vì đói, mà vì đâu đó trong huyết thống, đứa trẻ ấy biết lưới trời đã giăng, và kẻ nào động vào máu của mình. Tầng hầm, căn cứ nghiên cứu sinh học tại vùng núi đá phía đông thành phố Côn Minh hiện lên như một mê cung dưới lòng đất, nơi những bức tường bê tông dày đặc được phủ kín bởi các tấm chống bức xạ và hệ thống bảo mật nhận diện võng mạc. Không ai ngoài Trình Vũ dám tin rằng Phong Dịch Thần, cậu bé 17 tuổi năm nào từng bị hắn sỉ nhục, là một tên công tử ăn bám, hôm nay lại có thể truy lùng hắn đến tận hang ổ cuối cùng này. Thế nhưng khi cánh cửa thép dày 10 phân bật mở ra và bóng người cao lớn, áo choàng dài đen tuyền, bước chân chậm rãi vang vọng từng nhịp trên nền kim loại lạnh ngắt, thì Trình Vũ biết lưới trời đã khép lại, và con thú trong truyền thuyết nhà họ Phong cuối cùng cũng xuất hiện. Anh đến thật. Trình Vũ nhếch môi, vẫn ngồi vắt chéo chân trên ghế xoay, hai tay đan vào nhau như thể đang đón tiếp một vị khách, chứ không phải kẻ thù mang theo án tử. Ánh sáng từ màn hình LED phía sau chiếu vào gương mặt hắn, hằn lên từng nếp nhăn lạnh lẽo. Tôi tưởng anh sẽ đưa vợ con đi thật xa. Ẩn giật, im lặng, giống như cha anh đã từng làm để bảo vệ anh. Dịch Thần không trả lời ngay, anh bước đến, đặt một tập tài liệu lên bàn, giọng trầm thấp như búa gõ. Ông ta chết không phải vì tai nạn. Hệ thống phanh xe bị cắt, và tệp bảo mật nghiên cứu gen năm 1989 đã biến mất khỏi kho sau đó 24 giờ. Trình Vũ bật cười, tiếng cười khàn đục như lưỡi dao lướt trên cổ gã tội đồ. Cuối cùng cũng tìm ra à? Phải mất 20 năm, quá lâu cho một sự thật. Dịch Thần không phản ứng. Anh mở tệp tài liệu, từng bức ảnh chụp mẫu máu, bản đồ giao dịch tiền ảo,
danh sách nhân sự liên kết Evergreen, hồ sơ bệnh lý biến mất của cha anh, và cả hình ảnh của một người đàn ông từng là trợ lý trưởng cho Phong Duy Nhân, nay đang là giám đốc chi nhánh Gentech ở Singapore. Ông không chỉ giết cha tôi, ông còn dựng nên cả một thế hệ phòng thí nghiệm ma quỷ dựa trên bộ gen nhà họ Phong. Ông muốn tạo ra những đứa trẻ siêu nhân để giao bán. Và Gia Minh là mảnh ghép hoàn hảo cuối cùng. Trình Vũ đứng dậy, giọng bắt đầu lạnh hơn. Cậu biết tại sao cha cậu chết không? Vì ông ấy do dự. Vì ông ấy tin rằng gen của mình là một lời nguyền, không nên truyền lại. Nhưng cậu thì khác. Cậu không do dự. Cậu có sức mạnh, quyền lực, trí tuệ và một đứa con. Một món quà di truyền hoàn hảo. Tôi chỉ giúp cậu khai thác nó đúng cách. Bằng cách bắt cóc. Bằng cách rút máu con tôi. Bằng cách biến thằng bé thành hàng mẫu. Dịch Thần siết chặt tay, giọng gằn từng chữ như dội thẳng vào xương. Ông không hiểu thế nào là làm cha. Ông không hiểu thế nào là yêu. Và tôi không cần những lý tưởng bệnh hoạn của ông để định nghĩa sự vĩ đại. Trình Vũ rút trong ngăn bàn ra một khẩu súng ngắn, không chĩa vào Dịch Thần, mà đặt lên thái dương mình. Ánh mắt điên dại chợt lóe lên. Cậu nghĩ tôi sống vì tiền à? Không, tôi sống vì di sản. Vì một thế giới nơi con người có thể kiểm soát tiến hóa. Tôi thí mạng đời mình cho điều đó. Nếu cậu ngăn nó lại, thì mạng tôi không còn ý nghĩa. Dịch Thần chậm rãi rút từ áo trong ra một chiếc USB màu bạc. Trong này là toàn bộ bằng chứng phạm pháp của ông. Giao dịch, hồ sơ nghiên cứu, tên tuổi cộng tác viên quốc tế, mã truy dấu di truyền đã được chuyển đến Tổ chức Y tế Thế giới. Ông sẽ không chết dễ dàng như thế đâu. Ông sẽ sống để xem cả đế chế của mình sụp đổ trong đau đớn. Anh ném USB lên bàn. Và nếu ông nghĩ đây chỉ là về tôi và ông, thì sai rồi. Đây là về cha tôi, về mẹ tôi, về vợ tôi. Và về một đứa trẻ chưa từng được chọn sinh ra với máu đặc biệt, nhưng lại bị ông săn đuổi như con mồi. Trình Vũ run tay, khẩu súng trượt khỏi bàn, hắn ngã sụp xuống ghế, ánh mắt tan rã như tro tàn. Cậu đúng là con trai ông ta, cứng đầu, lạnh và biết thương, thứ duy nhất mà tôi không có. Một lúc sau, cảnh sát quốc tế ập vào tầng hầm. Dịch Thần bước ra ngoài, cơn mưa phùn rơi nhẹ trên vai anh. Lần đầu tiên sau nhiều năm, bầu trời không còn màu máu. Anh gọi về cho Tịnh Nghi, giọng cô nhẹ như gió bên tai. Anh an toàn chứ? Anh khẽ cười, mọi thứ kết thúc rồi. Và ở nơi xa, trong vòng tay mẹ, Gia Minh khẽ vươn tay ra phía ánh mặt trời đầu tiên sau những ngày giông bão, như thể cậu bé biết rằng cuộc đời vừa được cha giành lại, không phải bằng di truyền, mà bằng một trái tim không cúi đầu. Mùa xuân năm đó, hoa anh đào nở rộ sớm hơn mọi năm trên đỉnh đồi ngoại ô, nơi biệt thự họ Phong tọa lạc. Từng cánh hoa mỏng manh như cánh bướm hồng phấn bay nhẹ nhẹ trong gió, rơi lả tả xuống bậc đá cổ kính dẫn vào khu vườn được chăm sóc bởi chính tay Dịch Thần và người phụ nữ mà anh từng suýt đánh mất. Hôm nay trời xanh lạ thường, nắng ấm nhẹ rót qua ô cửa kính khung gỗ, phản chiếu lên nền gạch xám loang vệt sáng vàng ấm áp. Trong căn phòng khách yên tĩnh, tiếng cười con trẻ vang lên như chuông bạc. Gia Minh đang chập chững tập đi, tay níu vào ghế sofa, đôi mắt sáng rực như mang cả trời xuân trong đó. Tịnh Nghi ngồi gần đó, ánh mắt dịu dàng dõi theo con, tay vẫn cầm khung thêu dở dang, một bức tranh thêu hoa lan trắng, loài hoa cô yêu nhất, cũng là loài hoa anh từng bí mật trồng khắp vườn phía đông để mong một ngày cô quay về. Và hôm nay cô đã quay về thật, không ồn ào, không lễ nghi xa hoa, không bữa tiệc công bố tái hợp nào cả, chỉ là một buổi sáng bình thường. Cô đặt tay lên vai anh và nói nhỏ, nếu anh còn muốn làm lại, thì em không chạy nữa. Và thế là đủ. Họ không cưới lại, không chụp ảnh cưới, không đổi trạng thái quan hệ công khai, không có dòng trạng thái yêu đương nào được cập nhật. Nhưng họ sống cùng nhau, ăn bữa cơm bình thường, cãi nhau chuyện mua sai sữa, thức đêm thay nhau du con ngủ. Họ đi qua những thứ tưởng như tầm thường ấy bằng một sự nâng niu quý giá mà chỉ những ai từng mất mới hiểu được. Dịch Thần không còn là tổng tài lạnh lùng với mệnh lệnh sắc như dao. Anh học cách làm cha, một người cha vụng về nhưng kiên nhẫn, một người đàn ông từng sống trong bóng tối của quyền lực.
Giờ đây chấp nhận rửa tay để tự pha sữa đêm, thay bỉm, và thậm chí là ngồi im 30 phút để con vẽ lên mặt mình bằng bút màu. Còn Tịnh Nghi, cô không còn là người phụ nữ co rúm trong lo lắng vì bị ruồng bỏ, không còn là cô vợ cũ tay trắng trở về với đứa bé không cha, mà là người mẹ có ánh mắt kiên cường, có bàn tay biết giữ lấy hạnh phúc, và lần này, cô không để nó rơi nữa. Có những đêm Dịch Thần nhìn cô ngủ cạnh con, ánh trăng hắt lên gương mặt nhỏ bé đó, khiến tim anh nhói đau, không phải vì sợ mất, mà vì biết mình từng làm tổn thương hai người ấy sâu đến thế. Và anh thầm hứa, mỗi ngày sau đó sẽ là một lời xin lỗi bằng hành động, không lời hoa mỹ, chỉ là nắm tay thật chặt, là mỗi sớm chuẩn bị sữa, là mỗi đêm cõng con lên phòng dù mệt rã rời, là đứng giữa cổng trường mẫu giáo chỉ để kịp đón con tan học đầu tiên, là từ chối 3 mối đầu tư triệu đô để có thể đưa vợ đi ăn mì Quảng như lời hứa năm nào cô bỏ lỡ, là mỗi lần anh định nổi nóng vì đối tác, lại nhìn thấy con đứng trong góc với đôi mắt tròn xoe, và kìm lại. Có người từng hỏi anh, tình yêu với anh có còn lãng mạn như xưa? Anh chỉ khẽ cười, lãng mạn là khi tôi nhìn vợ mình ôm con ngủ say sau một ngày mệt nhoài, và tôi chỉ muốn hôn nhẹ lên trán cô ấy mà không đánh thức. Lãng mạn là khi tôi nghe tiếng con cười mà không còn cảm giác tội lỗi trong tim. Lãng mạn là khi tôi hiểu rằng họ vẫn ở đây. Vì tôi chưa từng bỏ cuộc lần hai. Một năm sau ngày Trình Vũ bị kết án, tập đoàn Evergrande chính thức giải thể. Toàn bộ mạng lưới phòng thí nghiệm phi pháp bị đưa ra ánh sáng nhờ dữ liệu mà Dịch Thần cung cấp cho Interpol. Cũng trong năm đó, Jamming được trao tặng danh hiệu công dân danh dự vì đã góp phần cứu hàng trăm trẻ em khỏi bị thí nghiệm. Dù cậu bé vẫn chưa đủ tuổi hiểu điều đó, nhưng mọi người đều biết, một đứa trẻ có dòng máu đặc biệt đã được sinh ra không để phục vụ lợi ích di truyền, mà để trở thành biểu tượng cho việc khoa học chỉ nên phục vụ con người, không bao giờ được đặt trên đạo đức. Và cũng trong năm đó, Tịnh Nghi mở một thư viện nhỏ mang tên Lan Trắng ngay trong khuôn viên nhà, nơi trẻ em vùng ven có thể đến học miễn phí mỗi cuối tuần, nơi cô kể cho lũ trẻ nghe những câu chuyện cổ tích về một cô gái từng bị đuổi khỏi nhà nhưng đã không gục ngã, và về một người đàn ông từng đánh mất tất cả nhưng đã tìm lại được trái tim mình nhờ một đứa bé biết cười. Mùa xuân nối tiếp mùa xuân, cuộc sống không còn những biến cố lớn, không còn những kẻ bám theo, không còn camera giấu kín, không còn những đêm chạy trốn, mà chỉ còn những buổi sáng thức dậy, nghe tiếng Gia Minh Bibo gọi ba, nghe tiếng chim ríu rít ngoài vườn hoa, nghe tiếng máy thêu kêu lạch cạch trong tay Tịnh Nghi, và tiếng Dịch Thần càm ràm khi bị con vẽ lên áo vest. Tình yêu giờ đây không còn phô trương như những bó hoa 99 bông hồng hay những chuyến du thuyền 5 sao, mà chỉ còn là sự lặng lẽ ở lại bên nhau, bất chấp đã từng sai, từng lạc mất, từng tưởng sẽ chẳng bao giờ có thể trở lại. Và đó mới là tình yêu mãi mãi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy hay hãy cho nhím một like, đăng ký kênh và bật thông báo để nhận những video mới hay nữa nhé. Chúc các bạn vui vẻ. Sẽ không thể thoát